viên Kim Hi Trong. 네, 저 보신 적 있으시죠? Dạ ai từng gặp tôi giơ tay. 네, 반갑습니다. Cho tôi đi một lại. 처음 뵙는 분도 반갑습니다. Dạ, và tôi gửi lời chào đến quý vị lần đầu tiên gặp tôi. 네. 자, 우리가 신약 내비를 읽으려고 준비 작업을 하고 있는 중입니다. Dạ, chúng ta vẫn còn ở trong cái quá trình chuẩn bị để mình bước vào cái chương trình gọi là Navigation Tân Ước. 자, 이번 시간에는 신약 성경 목록과 그다음에 신약 성경 전체 스토리를 공부할 예정입니다. Còn bây giờ á, là mình sẽ đi vào mình nghiên cứu, mình nói về cái mục lục của Kinh Thánh Tân Ước và cái câu chuyện tổng thể của Kinh Thánh Tân Ước. 신약 성경은 전부 27권으로 구성이 되어 있죠. Kinh Thánh của chúng ta là Kinh Thánh Tân Ước của chúng ta có tổng cộng là 27 sách luôn à. 그걸 장르별로 한번 나눠보겠습니다. Bây giờ mình sẽ kết nối lại thành một câu 자, chuyện. 일단은 이제 장르별로 보면 예수님의 생애에 대해서 이렇게 나왔죠. Đầu tiên mình sẽ thấy là có xuất hiện câu chuyện về cuộc đời của Chúa Giêsu. 그래서 이제 사복음서가 이 생애에 대한 내용입니다. 예수님의 생애. Và đó là trong 4 sách Phúc Âm. 네, 장르로는 역사서가 됩니다. Và nếu mà nói về thể loại thì 4 cái sách này nó thuộc cái nhóm sách lịch sử. 네, 스토리가 이어지는 내용들이죠. Tại vì nó là những cái nội dung mà các câu chuyện được kể nối tiếp nhau nên gọi là lịch sử ha. 그 다음은 이제 사도들의 행적이에요. 사도 행적. Tiếp theo mình có cái quyển sách viết về các công tác của các sứ đồ ha, công vụ các sứ đồ. 그래서 예수님의 제자들과 또 바울 사도 이분들의 이야기가 주로 기록되어 있습니다. Ở đây mình thấy chủ yếu là viết về cái công tác của các môn đồ của Chúa Giêsu và các sứ đồ của các sứ đồ Phaolô. 그래서 이것도 결국 역사서가 돼요. 초록색 줄입니다. Cho nên cái sách này là vẫn thuộc cái nhóm sách lịch sử luôn ha, kể chuyện theo thời gian. 신약에서 역사서는 이 5권밖에 없어요. Như vậy là trong Tân Ước, trong Cựu Ước mình có sách lịch sử đúng không ạ? Nhưng mà trong Tân Ước mình cũng có sách lịch sử và nó là 5 cái sách này ha. Bây giờ nói Luca Giăng và công vụ. 27권 중에서 5권만 역사를 기록한 거예요. Như vậy là trong 27 sách của Tân Ước chỉ có 5 sách này là viết về lịch sử thôi. 그럼 나머지는 뭐냐? 전부 편지예요. Còn lại là gì? Toàn bộ là thư tín. 그럼 편지를 2개의 부류로 나눌 수가 있어요. Và trong cái thư tín này mình có thể chia thành 2 nhóm lớn, 2 loại lớn. 네, 바울 사도가 쓴 13권의 편지, 바울 서신이라고 합니다. Đó là 13 bức thư của sứ đồ Phaolô, mình gọi là 13 thư tín Phaolô. 네, 그래서 이거는 이제 장르가 편지죠, 편지. Và cái nhóm thì nhóm thư tín này. 그 다음에는 예수님의 제자들이 쓴 게 있어요. 공동서신이라고 합니다. Còn lại là các thư tín cho các môn đồ khác của Chúa Giêsu viết thì mình gọi là thư tín chung. 예수님의 동생 야고보와 유다, 그 다음에 예수님의 제자 베드로와 요한, 이 4명이 쓴 편지가 공동서신이에요. Thì cái nhóm thư tín chung này nó bao gồm các lá thư được viết bởi 2 người là em của Chúa Giêsu, đó là Gia-cơ và Giu-đe. Còn 2 người là môn đồ của Chúa Giêsu, đó là Phi-e-rơ và Giăng. 그래서 이제 이것도 장르는 편지가 되는 거죠. Và cái nhóm này vẫn là được phân loại vào cái nhóm thư tín. 그 다음에 마지막에 이제 계시록 하나 남아있습니다. Còn lại một sách duy nhất đó là Khải Huyền. 예언서죠, 예언서. Và Khải Huyền thì mình biết là mình phân vào cái nhóm là sách tiên tri. 네, 요거 이제 다른 방법으로 한번 확인을 해봅시다. Cũng cái nội dung này nhưng mà mình sẽ học nó theo một cái mô hình khác. 자, 전체 27권 중에서 역사서, 일단 복음서가 역사서죠, 4권. Đầu tiên mình trong 27 sách mình sẽ có 5 sách lịch sử bao gồm 4 sách phúc âm. 그 다음에 이제 사도행전까지 해가지고 이게 역사서 아, 5권입니다. 5 sách. 그 다음에 이제 바울이 쓴 편지 13권. Tiếp theo là 13 thư tín của Phaolô. 노란색이 이 13개가 나오는 거예요. Màu vàng ha. 그 다음에 이제 좀 진한 노란색 공동서신 8권입니다. Tiếp theo là màu cam đậm đậm này là các thư tín chung. 그리고 마지막 계시록. Và cuối cùng là Khải Huyền. 계시록은 편지의 형식이지만 내용을 들여다보면 예언입니다. Và Khải Huyền mặc dù cái hình thức của nó cũng là thư tín nhưng nội dung của nó là tiên tri. 네, 그래서 우리가 계시록을 예언서로 이렇게 정리를 했습니다. Cho nên là các học giả người ta phân loại cái nhóm Khải Huyền và cái nhóm sách tiên tri. 네, 이렇게 27권의 성경 목록을 우리가 확인을 했고요. Như vậy là chúng ta đã xác nhận
về cái mục lục của Kinh Thánh Tân Ước ha. 네, 자, 이 성경 목록을 이제 우리가 스토리로 하나 쫙 연결을 해보려고 해요. Bây giờ mọi người biết cái đặc trưng của cái chương trình này không? Đó là liên kết các sách Kinh Thánh, nội dung Kinh Thánh là một câu chuyện. 네, 자, 근데 여러분 스토리는 5권밖에 없다고 했잖아요. Mà hồi nãy mình nói rồi, câu chuyện thì chủ yếu nằm trong cái lịch sử, mà sách lịch sử của Tân Ước là sách à. 네, 복음서 4개하고 사도행전 요거밖에 없어요. Dạ, có nghĩa là chỉ có 5 cái sách này là nó chứa câu chuyện theo dòng thời gian thôi, đó là 4 sách Phúc Âm và Công vụ. 네, 그래서 요 복음서 4개를 일단 정리를 해야 되는데 이게 신약성경 읽을 때 제일 어려운 부분이에요. Dạ, cho nên là để mà mình có thể sâu chuỗi cái phần này thành một câu chuyện á, thì mình thấy đây là cái phần khó nhất khi mình học về Tân Ước. 자, 마태복음을 읽고 나면 이야기가 사도행전으로 이어져야 돼요. Có nghĩa là khi mà mình đọc Matthew, mình sẽ phải kết nối câu chuyện với Công vụ. 마가복음 읽고 사도행전 이어져요. Mình đọc Mác, mình cũng phải liên hệ với Công vụ. 그러면 사도행전만 5번 읽게 되는 거죠. Như vậy là Công vụ mình phải đọc 5 lần. 자, 물론 그래도 되지만 우리는 방법을 좀 바꿔보려고 합니다. Nhưng mà bây giờ mình sẽ thay đổi cái phương pháp đọc một tí. 네, 마태, 마가, 누가, 요한 이 4개의 복음서를 하나로 다 통합할 거예요. Có nghĩa là chúng tôi làm một cái công tác với quý vị, đó là Matthew, Mác và Luca và Giăng. Chúng tôi sẽ dựa trên 4 cái sách này để viết ra một cái câu chuyện thôi, một cái dòng chảy câu chuyện thôi. 그래서 시간과 장소를 기준으로 해가지고 예수님의 인생을 정리하려고 합니다. Tức là chúng ta sẽ gọi là mình sắp xếp về cuộc đời của Chúa Giêsu theo thứ tự thời gian và địa điểm. 자, 그거는 조금 있다가 정리를 하겠습니다. Phần đó là lát nữa mình mới học. 네, 그다음 이제 두 번째 어려운 문제가 있어요. 사도행전. Rồi mình sẽ có cái vấn đề nan giải thứ hai, đó là công vụ các sứ đồ. 네, 사도들의 이 선교를 했던 사도들의 사역을 이루었던 기록들인데 이것도 쉽지가 않아요. Đó là mình hay là trong vụ các sứ đồ. Trong vụ các sứ đồ thì các sứ đồ họ sẽ đi truyền giáo, họ sẽ làm nhiều công tác và mình cũng sẽ phải viết nó lại thành một câu chuyện. 왜냐하면 서신서랑 얽혀 있어요. Bởi vì nó khó, công vụ nó khó ở chỗ là nó sẽ bị dính với các sách tự tin. 특히 바울의 서신 13권이랑 완전히 얽혀 있어요. Đặc biệt là trong cái phần công tác của sứ đồ Phaolô thì không thể nào tách rời khỏi các sách thư tín, 13 cái thư tín của Phaolô được. 네, 그래서 사도행전을 읽다가 그 다음에 서신서를 읽어야 되고 서신서의 내용을 알아야 사도행전도 연결됩니다. Có nghĩa là mình đọc công vụ thì mình phải đọc luôn các thư tín, và mình phải biết thư tín thì mình mới giải nghĩa được cái câu chuyện trong công vụ. 그래서 신약성경 읽을 때는 이 두 가지의 어려움을 우리가 생각하고 읽으셔야 된다. Dạ, cho nên là khi mà mình học Tân Ước thì mình nhớ có hai vấn đề. Thứ nhất là vấn đề cuộc đời của Chúa Giêsu trong 4 sách Phúc Âm, và thứ hai là công vụ liên quan với các thư tín. Hai vấn đề lớn. 그래서 여러분들이 사실 복음서를 읽으실 때요. 마태복음 읽었다가 마태복음만 쫙 읽고 사도행전으로 넘어가지 않아요. Dạ, cho nên là khi mình đọc đó, mình sẽ không có đọc theo kiểu là Matthew xong mình nhảy qua công vụ. 네, 마태복음 읽었다가 마가복음 갔다가 누가복음 갔다가 요한복음 갔다가 왔다 막 이런 거예요. Dạ, nhưng mà thấy mình sẽ 4 cái sách Matthew, Mác, Luca, Giăng mình sẽ quay lại thôi vì 4 cái sách này. 좀 복잡하긴 하지만 그렇게 읽어야 이야기가 진행됩니다. Dạ, nó hơi rối một tí nhưng mà đọc như vậy thì nó mới thành được câu chuyện được. 자, 그 사실은 그렇게 해가지고 복음서를 시간 순으로 편집해서 성경들을 많이 보긴 하는데 여기 그런 거 있어요. 없어요. 편집해야 되는데. 네, 그럼 좀 힘들긴 할 것 같아요. 네. 뭐 앞으로는 네, 앞으로는 파일이 좀 필요합니다. 그렇게 읽어야 될 때. 네. 자, 그러면 우리가 이제 한번 신약의 스토리가 어떻게 되는지 이어가 보겠습니다. Dạ rồi bây giờ mình sẽ qua phần chính của Tân Ước là cái câu chuyện Tân Ước nó sẽ đi như thế nào. 가기 전에 제가 잠깐 여러분들께 설명을 먼저 하나 드릴게요. Trước đó thì tôi sẽ giải thích cho mọi người một cái này. 자, 예수님의 생애를 이제 우리가 공부할 건데요. Bây giờ chúng ta sẽ học về cuộc đời của Chúa Giêsu trước.
자, 예수님의 생애는 복음서 4개를 다 한꺼번에 섞어가지고 우리가 공부한다 그랬었죠. Dạ, hồi nãy mình nói rồi ha, mình sẽ không có học từng sách Matthew, Mark, Luca, Giăng, mà mình sẽ lấy 4 cái sách này mình gom lại những cái sự kiện nào trùng khớp, mình sẽ bỏ bớt đi ha, mình sẽ lọc thành một cái câu chuyện cuộc đời Chúa Giêsu. 그래서 기준이 되는 게 시간과 장소예요. Cho nên mình sẽ lấy cái tiêu chuẩn đó là thời gian và địa điểm, hai cái mốc là thời gian và địa điểm. 그리고 예수님이 태어나신 때가 어디서 태어나셨냐, 그게 언제냐, 이런 거를 우리가 하나하나 짚어가는 거죠. Có nghĩa là ví dụ ha, Chúa Giêsu ra đời, Chúa Giêsu Giáng sinh là địa điểm là ở đâu, thời gian là khi nào. 자, 일단 기준이 되는 게 뭐냐면 30세예요. 30세. Và có một cái là cuộc đời Chúa Giêsu mà mình sẽ lấy làm tiêu chuẩn, đó là cái năm mà Chúa 30 tuổi. 네, 그래서 예수님이 30세 이전의 삶과 30세 이후의 삶으로 나눠지게 됩니다. Mình sẽ chia làm hai phần, cuộc đời Chúa Giêsu thành hai phần là cái 30 tuổi trở về trước và từ 30 tuổi trở đi. 자, 30세를 기준으로 그 이전을 우리가 사생애라고 부릅니다. Dạ. Rồi từ 30 tuổi đổ về trước mình gọi là đời sống cá nhân riêng tư của Chúa. 네, 유명하지 않아요. 그냥 식구들하고 가족들하고 조용히 사는 삶이 사생애죠. Cái khoảng thời gian mà từ khi sinh ra cho đến năm 30 tuổi á, là Chúa Giêsu sống như một người bình thường, không có nổi tiếng, vậy là không ai biết tới Chúa hết. Chúa sống là con của một người thợ mộc bình thường trong gia đình thôi. 그 다음에 이제 30세 이후를 우리는 공생애다 이렇게 부릅니다. Nhưng mà từ 30 tuổi trở đi chúng ta gọi là chức vụ trên đất, và phần này mới nổi tiếng. 그 이때가 이제 우리가 알고 있는 그 유명한 예수님의 여러 가지 기적과 말씀과 이런 것들인 거죠. Dạ, thì tất cả những cái điều mà chúng ta đọc trong cuốn sách Phúc Âm là lời dạy rồi chữa lành hữu vị của Chúa là nằm trong cái đoạn này. 이제 예수님은 30세 때를 기준으로 해서 이제 공생애를 사시는구나 이렇게 여러분이 생각하시고요. Vậy như vậy mình nhớ cái này trước nha. 30 tuổi là cái mốc trong cuộc đời của Chúa Giêsu ha, trước 30 và sau 30. 네. 그러면 예수님의 공생애는 몇 년일까? 여러분 아시죠? 3년. Dạ. Và Chúa Giêsu thi hành chức vụ trên đất là bao nhiêu năm mọi người biết không ạ? Dạ, 3 năm. 그러면 그 3년이라는 게 뭐가 기준이냐? 6월절. Dạ, nhưng mà lấy cái gì ra để mình biết là 3 năm? Thì các học giả người ta phân tích là dựa trên lễ vượt qua. 6월절을 몇 번 지나야 3년이가? Dạ. Người ta sẽ tính là Chúa Giêsu trải qua bao nhiêu cái lễ vượt qua trong chức vụ của Ngài. 1번, 2번, 3번, 감숫자. 여기서부터 6월절 여기서부터 기준으로 해야 되지. 1년, 2년, 3년, 4번의 6월절을 지나가야 예수님이 십자가에 처형되셨습니다. Thì mình thấy là lễ vượt qua thứ nhất, rồi thứ hai, rồi thứ ba, rồi qua cái lễ vượt qua thứ tư là Chúa lên thập tự giá. 요건 아니에요. Cái phần đầu là không phải nha, không có cái phần đầu nha. 자, 요거는 뭐라 그러냐면 30세 때부터 첫 번째 6월절 사이에 일정 기간이 있긴 있었어요. Và có một khoảng thời gian từ lúc mà Chúa 30 tuổi bắt đầu chức vụ cho đến cái lễ vượt qua đầu tiên trong chức vụ của Chúa. 네, 요거를 그래서 우리는 짜투리 공생이라고 불러요. 짜투리 그만큼 이렇게 남는 거 이런 거. Là cái phần mà người ta gọi là cái phần dư lại, cái phần còn lại của cuộc đời của Chúa Giêsu. 자, 그래서 요 30세 때부터 첫 번째 6월절 이전까지의 생애, 짜투리 공생애. Cái phần này là cái phần gọi là giống như cái phần quá độ, cái phần chuyển giao ha, phần chuyển 그 다음에 이제 첫 번째 6월절부터 두 번째까지 6월절 1년, 2년, 3년. Thì bắt đầu từ lễ vượt qua thứ nhất tới lễ vượt qua thứ hai, lễ vượt qua thứ ba, lễ vượt qua thứ tư, như vậy mình thấy có 3 cái khoảng thời gian ha, như vậy người ta tính là 3 năm. 네, 그리고 네 번째 6월절에 예수님 십자가에 돌아가시잖아요. Tại vì vừa hết cái lễ vượt qua thứ tư là Chúa Giêsu lên thập tự giá rồi. 네, 그리고 부활하시죠. Và Chúa sống lại. 네, 3일 만에 부활하셔갖고 40일 동안 또 지상에 계세요. Sau đó Chúa ở trên đất thêm 40 ngày nữa. 네, 그리고 이제 하늘로 승천하십니다. Và sau đó Chúa thăng thiên. 그래서 요 기간도 짜투리예요. Thì cái khoảng thời gian từ khi mà Chúa lên thập tự giá cho đến 40 ngày sau đó và Chúa thăng thiên về trời, mình cũng gọi là khoảng thời gian chuyển tiếp luôn. 네, 그래서 요 앞에 부분 첫 번째 6월절 오기 전까지는 앞짜투리, 여기 뭐지 부활하시고 나서부터는 뒷짜투리. Dạ. Tức là 3 năm chức vụ của Chúa là mình lấy làm trung tâm đúng không? Thì trước đó có một khoảng thời gian bị dư ra và sau đó có một khoảng thời gian bị dư ra. Hai khoảng thời gian ha, trước và sau. 우리는 이제 예수님의 생애를 이렇게 시간을
기준으로 했을 때는 6월절이다. 이렇게 여러분이 기억해 Tóm 주세요. lại đến cái lúc này thì mọi người chỉ nhớ là cái tiêu chuẩn để mình tính cái chức vụ của Chúa Giêsu đó là lễ vượt qua. 그 다음에 예수님이 사역을 하러 여기저기 돌아다니시잖아요. Mà mình biết là Chúa Giêsu mà ngày ở trên đất này á, ngày thi hành chức vụ trong 3 năm, ngày đi di chuyển rất là nhiều. 네, 그런데 크게 나누면 두 곳이에요. Nhưng mà nếu mà chia ra người ta nghiên cứu cái quan sát cuộc đời của Chúa Giêsu thì người ta có hai cái địa điểm lớn. 네, 그래서 하나는 예루살렘, 유대 지역을 예수님이 많이 다니십니다. Một là xứ Jude hay là cụ thể hơn là Jerusalem. 네, 그 다음에 또 한 군데는 뭐냐? 갈릴리 지역이에요. Hai là khu vực xứ Galilee. 근데 유대는 남쪽에 있고 갈릴리는 북쪽에 있어요. Và mọi người nhớ Jerusalem hay là xứ Jude là nằm ở phía nam nha, còn Galilee là ở phía bắc. 자, 그래서 여기를 이렇게 잘라봅시다. 장소를 이렇게 잘라보면은 이 아래쪽이 유대, 위에 쪽이 갈릴리가 돼요. Thì trong cái bảng này á, mình cũng sẽ chia làm hai ha. Mà để coi cái nơi chốn chỗ nào ở phía nam sẽ là Jude, ở phía bắc sẽ là Galilee. 그래서 첫 번째 6월절에는 유대 지역에서 사역하시다가 또 갈릴리로 이동하셔서 여기서 사역하시다가 이런 식으로 그림이 이제 정리가 됩니다. Và khi mà mình học á, mình sẽ thấy là mình sẽ có một cái bảng luôn ha. Tức là khoảng thời gian này là từ lễ vượt qua này là Chúa ở Jude, xong rồi cái giai đoạn này Chúa lại ở Galilee, và cứ như thế mình sẽ quan sát cái địa điểm và cái thời gian. 자, 그 그림은 다음 시간에 한번 보여드리고요. Yeah. Thì cái bảng này á, chắc là giờ học sau mình sẽ nói tới. 그러면 이제 이거 말고 68번 이걸 이제 우리가 배경으로 해서 한번 봅시다. 이 지도를 한번 봐주세요. Rồi bây giờ mình sẽ xem bản đồ để gì nãy giờ mình nói ha. 네, 여기 보면 이제 갈릴리가 보이시죠? Đầu tiên là mình thấy Galilee, mọi người thấy ở phía bắc Galilee. 네, 여기 북쪽이에요. Đây là phía bắc ha. 네, 그리고 여기 유대. Xứ Jude là ở phía nam. 유대가 좀 남쪽이죠. Dạ, Jude là ở dưới ở phía nam. 그래서 예수님의 사역지는 유대와 갈릴리 이 두 곳을 왔다 갔다 하는구나라고 정리하시면 쉬워져요. Thì bây giờ mọi người nhìn bản đồ và mọi người in nó trong đầu vậy thôi, mọi người sẽ nhớ là gì vậy? Chúa Giêsu cứ đi lên đi xuống vậy nè, cứ hết Galilee rồi tới xứ Jude cứ đi lên đi xuống như thế này để hoạt động. 자, 그런데 이제 우리는 예수님의 사생애부터 보려고 합니다. Nhưng mà bây giờ mình sẽ đi vào học về cái cuộc đời trước khi thi hành chức vụ của Chúa ha, tức là đời sống cá nhân riêng tư của Chúa. 자, 여러분 교재 59페이지를 봐주세요. 다들 수가 썼어. À từ đây á. Ồ. Trời, trang 59 tài liệu của mọi người à? 59. 내비 신약 내비 Ở đây không ta? Số ở đâu? Nhiêu? Số nhiêu nhỉ? Mình tên kể số 56. Của pages. Ai của chúng ta? 80, 81, sao tự nhiên nhảy được ta? Em biết chỉ mọi người sao luôn. Đây. Dạ không? 아니 너 Đây. Bên này là số 59 nè, bên này số 34. Cái trang này nè mọi người. Cái trang có số 59 trên ngay góc nè. Ở dưới góc này nó có số 59 kế dòng chữ tiếng Hàn nè. Cái nội dung của nó là 4 sách của Matthew, Mark, Luca, Giăng nè. Mọi người Bao nhiêu từ? 1050주야. bên trái là 34, bên phải là 59. 자, sách hả? Dạ nó khoảng cũng không đầu lắm đâu. Dòng chảy nội dung tương ứng mà chúng ta sẽ đọc 4 phút ăn. Anh giờ Mark, Luca, Giăng. 동그라미. Có chưa? Ai có là người chưa có nha. Đếm có mấy tờ hả? Đếm có mấy tờ vậy?
30. Khoảng 30 tờ. Là khoảng 30 tờ giấy là tới. Chạy tơ thì 31 cái nổi. Đúng rồi, trang 59 và trang 60 là 61 nó phải số 9 nào là số 1. 네, 오케이. đã chưa? Đó, đúng rồi đó, đúng rồi đó. 오케이, 오케이. Được chưa? Rồi, đẹp tơ này quá. Tối nay rảnh ra ngồi tự nhiên cho sao trang. Từ đầu tới cuối cho 400 mấy trang thì Bây giờ mình chỉ 자, 그럼 다 찾으셨으면 한번 체크하겠습니다. rồi mình là lọc ra rồi mình sẽ xem sắp hàng. 네, 거기에 보면은 이제 신약 성경에 스토리가 쭉 나와 있어요. Đây là cái cốt truyện của Tân Ước mình sẽ đầu. 구약을 여러분이 지난 시간에 스토리를 쭉 한번 훑으셨죠. Ở trong Tân Ước nếu mà mọi người đọc á, mọi người sẽ thấy là nó cũng có thứ tự đó, nhưng mà mình đọc mình sẽ không có gọi là gom thành một câu chuyện theo thứ tự đàng hoàng. 신약도 이제 스토리를 한번 쭉 정리를 해보려고 합니다. Giống như mình đã học Cựu Ước á, mình sâu chuỗi nó thành một câu chuyện thì Tân Ước mình cũng sẽ học như vậy. 전체 이야기를 알고 나서 신약 성경 하나하나 자세하게 들어가는 게 훨씬 도움이 되기 때문에 Có nghĩa là trước khi mình đi vào mình đọc kinh thánh từng đoạn thì từ chương từng sách á, thì mình sẽ nhận biết nguyên cái câu chuyện của nó trước đã. 자 이제 시간 순서대로 예수님의 생애부터 번호를 매겼는데 1번부터 33번까지로 정리가 되어 있어요. Thì ở đây á, từ số 1 cho đến số 33 đây là toàn bộ cuộc đời của Chúa Giêsu và đánh số từ 1 đến 33. 자 거기에 나와 있는 내용을 가지고 이제 저희가 지도를 보면서 보려고 합니다. Và bây giờ mình sẽ dựa trên cái nội dung này và mình sẽ vừa xem vừa nhìn bản đồ nha. 자, 이 갈릴리 나사렛에 여기가 이제 갈릴리예요. 큰 지역으로는 갈릴리와 유다로 나뉘어집니다. Đầu tiên về địa điểm nào mọi người tập trung nè, nó được chia ra thành hai khu vực lớn là xứ Galilee và xứ Jude. 예, 그리고 이 갈릴리 안에 나사렛이라는 동네가 있는 거예요. Nhưng mà ở trong cái khu vực xứ Galilee này sẽ có một cái thành hay là một cái làng gọi là Nazareth. 그다음에 유대 안에는 예루살렘과 베들레헴이 있어요. Tương tự như là ở cái xứ Jude thì nó sẽ có một cái khu làng nhỏ là một cái thành là thành Jerusalem và một cái làng là cái làng Bethlehem. 베트남 안에 호치민이 있고 하노이가 있는 거랑 비슷한 거죠. Nó giống như kiểu đất nước Việt Nam của mình, ở phía Bắc có Hà Nội, phía Nam có thành phố Hồ Chí Minh. 그래서 호치민과 하노이가 나사렛, 예루살렘, 베들레헴 같은 그런 의미가 되는 겁니다. Và ở trong Hà Nội thì mình sẽ có một số những địa danh nhỏ, ví dụ như là Nazareth nằm trong đó đó. Còn ở phía Nam thành phố Hồ Chí Minh thì mình sẽ có là Jerusalem với Bethlehem, như vậy ha. 자, 이때 예수님은 갈릴리 나사렛에 있는 두 청춘 남녀 안에서 태어나시죠. 청춘 남녀. Thì lúc này á, là Chúa Giêsu được sinh ra là con của một cặp vợ chồng gọi là thanh xuân phơi phới Joseph và Mary là ở tại Nazareth. 자, 둘이 결혼을 하기로 약속을 하고 혼인신고했는데 이제 애가 생겨가지고 베들레헴으로 이동하죠. Thì bây giờ á, quê gốc của Joseph là ở Bethlehem. Thì bây giờ hai người là đang sống ở Nazareth, hai người là cưới nhau rồi đi đăng ký kết hôn rồi có con rồi, nhưng mà bây giờ là phải về quê, là về Bethlehem. 예, 원래는 나사렛에서 태어나려고 했는데 성경의 예언에 따라 베들레헴에서 태어나게 되죠. Dạ, tại vì đáng lẽ ra nếu mà không có gì thay đổi thì Mary sẽ sinh Chúa Giêsu ở tại Nazareth luôn. Nhưng mà bởi vì theo như lời tiên tri được ứng nghiệm thì Chúa Giêsu phải được sinh ở Bethlehem. Thế là bởi công việc của Chúa mà họ đi xuống Bethlehem. 예, 그래서 왜냐하면 그 당시 황제였던 아우구스투스가 다 호적하라고 그래서 인구 조사를 하는 바람에 예수님이 베들레헴에서 태어나시게 됩니다. Dạ, và cái bối cảnh thì mình biết là Caesar Augustus hoàng đế La Mã lúc bấy giờ ông ta muốn gọi là điều tra cái sổ hộ khẩu của tất cả mọi người, thì bắt đầu là mới kêu về quê để làm cái công dân, đúng không? Đó kiểu như vậy đó, khai lại làm cái công dân mới lại thì bắt đầu hai người mới xuống dưới mới để Giêsu dưới. 자, 이때 예수님이 태어나셨을 때 세례요한은 이미 태어난 지 6개월 됐어요. Thì lúc mà Chúa Giêsu ra đời là mình biết Giăng Báp-tít đã ra đời được 6 tháng rồi. 세례요한하고 예수님은 6개월 차이 나는 친척인 거죠. Dạ, Giăng Báp-tít và Chúa Giêsu là có quan hệ họ hàng với nhau và cách nhau 6 tháng tuổi. 왜? 엄마끼리 친척이에요. Dạ, hai bà mẹ là họ hàng sau đó với nhau thì bắt đầu là Chúa Giêsu với Giăng Báp-tít có quan hệ họ hàng với nhau.
자, 그 다음에 이제 헤롯 대왕이 이 사실을 알게 되면서 예수님을 죽이려고 하죠. Thì khi mà Chúa Giêsu được sinh ra ở tại Bethlehem á, thì bắt đầu xảy ra cái sự kiện là vua Herod tìm giết Chúa Giêsu, cho nên là giết hết mấy đứa trẻ 2 tuổi xuống. 그래서 이제 예수님은 이집트로 피난을 가게 됩니다. Thì ông Joseph mới đưa Mary với Chúa Giêsu lánh nạn xuống tận Ai Cập. 베들레헴까지 창밖에 없었는데 이집트까지 어떻게 갔을까 궁금하지 않으세요? Dạ, mọi người có thắc mắc tò mò làm sao mà lúc đó không có xe hơi, không có tàu điện gì nên sao mà đi tới Ai Cập được? Qua nước ngoài rồi chứ bộ giỡn. 동방 박사들이 준 거 있잖아요. Con lừa. 동방 박사들이 준 거. 황금 À, 물건 bộ- 돌려. 돈. lúc đó họ không có xe, không có điều kiện, chứ mà lúc đó không tiền tiền đâu. Ba mấy ông thầy bác sĩ đó, ông tới ông kêu vàng bạc nó quá chừng nó là hơi rụng rỉnh ra. Mua vé bay đi, lo gì. 자, 그래서 이제 헤롯이 죽었다는 소식을 듣고 다시 돌아옵니다. Dạ, sau khi mà nghe là Herod chết rồi thì bắt đầu đi về. 네, 그럼 나사렛으로 돌아와서 12살까지 조용히 지냅니다. Thì về là đi thẳng về Nazareth nha, về cái nhà của họ đó. Về đó mà Chúa Giêsu im lặng lớn lên, trưởng thành lên đến năm 12 tuổi. 자, 12살 때 예수님이 예루살렘에 한번 왔다가 잊어버리는 사건 여러분 아시죠? Thì đến năm Chúa Giêsu 12 tuổi là mình biết cái câu chuyện mà Chúa với ba mẹ đi lên đền thờ xong rồi bị lạc đó. 네. 자, 거기까지가 사생이에요. Thì tới đó là gọi là thời thơ ấu của Chúa Giêsu. 사생이 굉장히 짧아요. Thì thời thơ ấu của Chúa Giêsu được ký thuật lại trong Kinh Thánh rất là ngắn, rất là đơn giản. 그리고 드디어 이제 예수님이 30살이 되십니다. Thì bắt đầu là từ khoảng 12 tuổi đến năm 30 tuổi là học Kinh Thánh không có viết lại. Thì sau đó mình mới biết là Chúa Giêsu 30 tuổi thôi. 네, 그 당시에 세례요한은 이미 유명해졌어요. Mà cái lúc mà Chúa Giêsu được 30 tuổi là chưa ai nghe gì tên Giêsu hết, nhưng mà Giăng Báp-tít là lúc này là vô cùng là nổi tiếng. 여러분 지도를 한번 봐주세요. Mọi người nhìn bản đồ nha. 자, 여기가 이제 갈릴리 호수입니다. Và đây là biển hồ Galilee. 네, 갈릴리 호수에서 강이 흘러요. 무슨 đây là 강인가요? sông gì ạ? Cái sông mà chảy từ biển hồ Galilee xuống là sông gì? Cái súng Sông Giô-đanh. 요단강. Dạ, sông Giô-đanh. 자, 그리고 요단강이 머무는 곳이 사해바다입니다. Dạ, và cái nước mà chảy từ biển hồ Galilee đi qua sông Giô-đanh xuống đó là biển chết. 여러분이 지도에서 이스라엘 찾을 때는 언제나 이게 기준이에요. 갈릴리 호수, 요단강, 사해. Bất cứ lúc nào mọi người muốn vẽ cái bản đồ Israel nó rất là đơn giản, mọi người chỉ cần lấy là gì ạ? Galilee, sông Giô-đanh và biển chết là xong hết 그리고 rồi. 언제나 서쪽에는 지중해가 바다가 적혀 있다. Còn phía tây đó mọi người vẽ một đường xuống, mọi người biết bên này là địa Trung Hải, là xong là thổ Israel rồi đó. 이걸 여러분 생각하시면서 지도를 봐야 이스라엘 지도가 눈에 확 들어오죠. Dạ, mọi người làm gì làm cái bản đồ Israel là mình phải xác định ở trong đầu của mình nha. Bên trái là địa Trung Hải, bên này là ba cái đó, rồi ở giữa là Israel. 자, 이렇게 30살이 된 예수님이 공생애를 시작하실 때는 이미 세례요한은 엄청나게 유명한 부사가 되어 있었어요. Thì cái năm mà Chúa Giêsu 30 tuổi bắt đầu gọi là chuẩn bị cái chức vụ đó thì chưa ai biết đến Chúa Giêsu hết, nhưng mà cái ông anh họ hàng bà con ông Giăng Báp-tít đã nổi tiếng vô cùng rồi, một cái diễn giả phóng hưng vô cùng nổi tiếng toàn cầu rồi ha. 네, 그럼 세례요한은 어디서 사역을 하셨을까요? 요단강 동편 여기. Dạ. Thì cái nơi mà ông Giăng Báp-tít mà ông hoạt động là ở chỗ nào đó là phía đông sông Giô-đanh, là ở phía bên kia ha. 자, 여러분 요 위치가 어딘지 되게 역사적으로 유명한 곳이에요. Mà cái nơi này nếu mọi người biết, mọi người sẽ thấy nó là cái nơi gọi là rất nổi tiếng về mặt lịch sử. 네, 여기서 그 뭐죠? 그 엘리야가 승천한 곳. Và đây là chỗ mà Eli đã được xem ngọn lửa của Đức Chúa Trời cất lên. 네, 그리고 세례요한이 지금 세례 주는 곳. Và đây là cái nơi mà Giăng Báp-tít chọn để ra báp tên cho người ta. 네, 그리고 완전 저 역사적으로 더 거슬러 올라가면은 모세가 신명기를 베풀었다고. Và nếu mà mình quay ngược thời gian mãi đến cái thời mà ngũ kinh Môi-se đó, thì đây là cái chỗ mà Môi-se đã ngồi và giảng những cái bài giảng cuối cùng trước khi mà ông chết. 네, 여기가 굉장히 역사적으로 중요한 장소인 거예요. Cho nên về mặt lịch sử đây là một cái vị trí rất là quan trọng. 네, 여기에서 이제 세례요한이 세례를 주고 있을 때 예수님이 짠 나타나십니다. Và cái khi mà Giăng Báp-tít đang giảng dạy và cũng như là làm báp tên cho người ta ở đây thì Chúa Giêsu
Piu xuất hiện. 자, 나타나셔서 세례를 받으시고 그 다음에 광야로 가셔서 40일 금식 기도하십니다. Và khi mà Chúa nhận nó bắt tay bắt tại đây xong rồi ha, thì Chúa di chuyển đến đồng vắng, cũng như là đồng vắng ha, và khi ngang cầu nguyện trong 40 ngày. 그리고 시험을 받으시고 이기시죠. Chúa bị ma quỷ đến cám dỗ, bị gọi là thử nghiệm thách thức rồi ha, xong rồi Chúa chiến thắng. 네, 그리고 다시 이 세례터로 오십니다. Xong rồi bị cám dỗ xong á, Chúa quay trở lại cái chỗ mà Chúa đã nhận bắt tên. 네, 여기에서 누구를 만나냐? 제자 5명을 만나요. Thì ở tại nơi đây Chúa gặp 5 người môn đồ. 이때 만난 제자들이 누구냐? 베드로, Peter, 안드레, Andre, 요한, Giăng, 빌립, Philip, 나다나엘. Nathanael. 네, 요 정도는 여러분들이 기억해 주시면 좋을 것 같아요. Rồi, mọi người cố gắng nhớ giùm tôi tới đây nha. 네, 여러분 교재에 3번에 나와 있을 거예요. Phần này là phần số 5 của số 3 trong cái tài liệu ha. Số 3 trong sách của mọi người á. Phần số 3. 여기 5명의 제자 명단이죠. Và nói danh sách 5 môn đồ đầu tiên mà Chúa gặp đúng không ạ? Phần số 3. 자, 그렇게 이제 5명의 제자들과 만나가지고 이번에 이제 처음으로 제자들이 되는 거예요, 사람들이. Dạ, thì 5 cái người này là 5 người đầu tiên trở thành thuộc trong cái nhóm 12 môn đồ của Chúa. 자, 이들과 만나서 여기 어디야? 여기 가나 혼인잔치 이런 데도 가요. 여기는 베네사렛이고 가나가 없구나. 여기 가나가 요쯤에 있어요. 가나 혼인잔치. Rồi sự kiện tiếp theo mà mình nói đến là tiệc cưới ở thành Cana, là nơi mà Chúa hóa nước thành rượu đó. Thì ở trên bản đồ này không có, nhưng mà cái chỗ mà của chấm ở trên Galilee đó là thành Cana. 그래서 여기서 물론 포도주도 만들고 막 그러시죠. Dạ, mình biết cái câu chuyện này quá rõ rồi ha, Chúa hóa nước thành rượu đó. 네, 자 그리고 나서 이제 드디어 시간이 지났어요. 첫 번째 6월절이 있어요. Rồi tiếp theo mình đến cái mốc quan trọng đầu tiên, đó là lễ vượt qua đầu tiên thì Chúa bắt đầu chương mục. 여기는 베데스다를 모시고 여기까지. 자, 첫 번째 6월절에 와서 예수님이 예루살렘에 가십니다. Thì mọi người cứ nhớ là cứ lễ vượt qua là phải ở đâu? Ở Jerusalem. Lễ vượt qua là phải đến Jerusalem để dự. 자, 우리는 6월절에 예수님이 뭘 하셨는가를 되게 여러분들이 예의 집중해서 기억하실 수 있어요. Và cái mà tôi muốn mọi người chú ý, mọi người nhớ dùm, đó là mọi người nhớ giúp tôi là khi mỗi lần mà lễ vượt qua Chúa Giêsu làm cái gì nha, cái việc đó rất là quan trọng. 6월절이 시간적 기준도 되지만 중요한 사건들이 많이 일어나요. Tại vì cái lễ vượt qua nó vừa là cái mốc để mình tính cái thời điểm chúc phục hầu việc Chúa thi hành chức vụ, nhưng đồng thời trong các lễ vượt qua là những lúc mà Chúa làm những cái việc rất là quan trọng. 예수님이 막 아무 때나 사건을 일으키시면 우리도 공부하기 되게 힘든데 그래도 감사하게 6월절에 중요한 사건을 주셔서 외우기가 좀 좋아요. Dạ, nếu mà Chúa Giêsu mà làm mấy cái công tác của Chúa mà kiểu như không có dấu mốc gì để làm tùm lum tùm la đó thì mình học cũng mệt rồi. Nhưng mà cảm ơn Chúa đó là Chúa làm cái trọng tâm là những cái lễ vượt qua, những cái sự kiện quan trọng nên mình dễ học hơn. 별로 재미없었던 거예요. Dạ, tôi thấy mọi người chẳng có hào hứng gì cái chuyện này hết trơn. 아멘. 자, 첫 번째 6월절에 아주 중요한 사건을 예수님이 일으키십니다. Rồi cái lễ vượt qua đầu tiên có một cái chuyện rất là quan trọng Chúa làm. 그게 뭐냐? 성전 청결 사건이라고 해요. Đó là cái sự kiện dọn sạch đền thờ. 그래서 성전을 뒤집어 엎으세요. Có nghĩa là Chúa vô Chúa lột vàng của mấy người buôn bán trên đền thờ. 자, 여기 지도를 한번 봐주세요. Giờ mọi người nhìn lên bản đồ giúp tôi. 자, 여기가 이렇게 위아래로 길게 고구마처럼 생긴 게 예루살렘. Đây là thành Jerusalem. 자, 그리고 요 안에 요 네모난 거 있죠. Rồi cái 이게 hình vuông màu xanh xanh này 예루살렘 성전입니다. là đền thờ Jerusalem. Cái kia là cái thành ha, còn cái màu xám là cái đền thờ. 이렇게 생긴 이유는 헤롯대 왕이 리모델링을 했기 때문에 더 커져서 그래요. Và lý do mà nó bự như thế này là bởi vì vua Herod mà ông xây cái đền thờ mà 40 mấy năm đó là ông làm cho nó bự vậy đó. 원래는 성전이 딱 요만한 거, 요 사이에 있는 cái đền thờ ban đầu 성전이에요. cái đền thờ ban đầu nó màu trắng đó, mọi người, nó nhỏ nhỏ vậy thôi đó, mà ông vua Herod ông dùng 46 năm ông xây bự chà bá. 자, 여기가 빌라도가 재판하는 곳입니다. Rồi ở đây mọi người thấy cái màu xám xám ở trên đó là cái tòa xử án của Phi-lát, cái nơi mà Phi-lát xử án. 그 다음에 여기서 이렇게 가면 여기가 이제 골고다예요.
Dạ và nhìn xéo mà đây là Golgotha. 자, 그리고 여기 밑으로 내려가면 이제 가야바, 암나스 뭐 이런 사람들의 그 개인적으로 사는 그 뭐죠? 자기네 그 Chiếc và xuống đây thì mình sẽ thấy là có cung vua của Herod ha, rồi có dinh của Cai-phe ha, rồi có dinh của Anne ha, mấy cái nhân vật xuất hiện trong cuộc đời Chúa Giêsu là sống ở trong khu vực. 그래서 이제 원래는 헤롯 대왕은 여기 안 사는데 헤롯은 여기 명절 때만 오는 자기 그 별장 같은 거죠. 집이 있는 거예요. Thật ra cái cung này, cung của Herod này không phải là nhà chính của ổng đâu, cái này là ổng không xây gì kiểu như dinh thự, biệt thự đó lâu lâu ổng tới mở nghỉ dưỡng vậy thôi, chứ không phải nhà thiệt. 그리고 당시 대제사장들이 살던 집이 여기 가야마, 안나스 이런 사람들이 이제 자기네 집들이 있는 거예요. Nhưng mà ở dưới là có hai cái nhà của ông Cai-phe với ông Anne là có thiệt. 네, 그리고 여기 맨 마지막에 이제 마간의 집이 Dạ, rồi gần gần ở đó là có cái phòng cao của Mát. 네, 마가다 락방 여러분 아시죠? 예수님 수레가 돌아가시기 전이랑 이랬을 때. Dạ, mọi người biết phòng cao của Mát ha, một cái nơi rất là quan trọng trong cuộc đời Chúa Giêsu, đó là cái nơi mà Chúa dùng dự tiệc cuối cùng với các môn đồ. 여기가 이제 그리고 그 다음에 여기가 이제 감남산인데요. Rồi bên ngoài thành nhìn qua bên phía bên kia sẽ có cái núi Olive. 네, 감남산이 여기만 달랑이 있는 게 아니고 이 전체가 감남산이야. Dạ, cái núi Olive nó không phải có một miếng trên kia đâu nha, nguyên cái khu vực bên ngoài núi gì thành là núi Olive. 근데 이 감남산 꼭대기에서 이렇게 성전을 바라보면 여기가 전체가 이제 다 보이는 거죠. Dạ, và khi mà đứng ở trên đỉnh của núi Olive mà nhìn xuống là thấy toàn bộ thành Jerusalem. 그리고 여기가 이제 겟세마네가 감남산 올라가는 입구에 있습니다. Và khi mà mình leo lên đỉnh núi Olive nó sẽ có một cái khu vườn là vườn Gethsemane. 그리고 이제 이쪽으로 좀 가면 베다니가 여기 있는 거예요. 베다니. Và ở phía xéo ở dưới là làng Bethany. 그러면 여기는 뭐냐? 여기는 계곡이에요. 약간 골짜기. Golgotha. Còn cái khu vực mà ở giữa thành với lại cái núi này là cái đồi á, khu vực đồi hoang vắng cây cối này nọ. 근데 지금은 여기가 다 무덤이에요. 완전 다 무덤. Dạ. Nhưng mà cái khu vực ở giữa của thành Jerusalem với núi Olive hiện nay nha, ngày nay nè là nghĩa trang, mộ không là mộ, người ta chôn mộ quá chứ. 근데 2000년 전에는 여기가 포도밭이었던 것 같아요. Dạ, nhưng mà 2000 năm về trước cái thời của Chúa Giêsu thì nó là vườn nho, như vậy vườn nho. 그러니까 여러분들은 머릿속에서 2000년 전에 포도밭으로 여기를 상상하시고 이제 예수님의 이야기를 읽으시면 되는 거죠. Dạ, thì mọi người cứ tưởng tượng là như vậy ha, thành Jerusalem rồi mấy cái vườn nho rồi cái núi Olive, mọi người nhớ ở đây trong đầu mọi người học về dễ hiểu. 여기를 보시면 이제 여기가 예루살렘 성전이 있는 곳이에요. Ngày nay là đây là thành Jerusalem ngày nay. 여기가 이렇게 지금은 이게 이슬람 사원입니다. 여기가. Dạ, bây giờ thì mọi người thấy cái nắp bằng vàng không? Đó là một cái của Islam, đó là Hồi giáo. 지금 현재 이건 뭐냐? 감남산에서 성전을 바라봤을 때 나오는 장면이에요. Đây là cái cảnh mà cái người chụp á, họ đứng trên núi Olive và họ chụp hướng đền thờ Jerusalem. 그러니까 이 황금 뚜껑이 아니라 이렇게 생긴 성전이 보이겠다 이렇게 생각하시면 돼요. Thì thay vì mình thấy cái đỉnh vàng vàng của bây giờ là Hồi giáo ha, nhưng mà ngày xưa nếu mà như ngày xưa mình nhìn thẳng mình sẽ thấy cái đền thờ Jerusalem. 이제 대충 그림이 상상이 되실 거예요. 그리고 여기 밑에 있는 요것들이 지금 다 무덤인데 Dạ, bây giờ mọi người nhìn đây cái nãy tôi nói mà mộ đó, người ta chôn người chết đó là 무덤 아니라 포도밭이다. 이렇게 và ngày xưa đó nó là vườn nho ha, bây giờ là người ta chôn, người ta dùng làm nghĩa trang. 자 이제 대충 그림이 느껴지시죠? Rồi mình vừa xem bản đồ, mình vừa xem hình như vậy để mình mường tượng. 자 그러면 자 여기를 다시 성전으로 가봅시다. 자, 이 성전에 예수님이 여기에 나타나신 거예요. Rồi bây giờ cái nơi mà Chúa Giêsu lật đổ và rồi dọn sạch đền thờ đó là cái chỗ này, cái phần màu xám này. 자, 여기 성전 중에서 요 동네 여기 빗금친 여기가 이방인의 뜰이라고 불려요. Và cái phần mà tôi đang cô gạch xéo á, thời đó người ta gọi là hành lang của dân ngoại. 네, 여기서 장사를 할 수 있어요, 사람들이. Cái chỗ này là cái chỗ có thể buôn bán được nè. 왜? 진짜 성전이 아니니까. Tại sao? Bởi vì nó đâu phải đền thờ thật, nó là cái phần mà vua Herod làm mới rộng ra thêm, chứ thật ra cái phần nơi thánh nơi với thánh thần nó không phải. 네, 그래서 멀리서 온 사람들은, 멀리서 성전에서 온 사람들은 양을 못 갖고 오잖아요.
그러니까 돈으로 바꿔서 하나님께 드리는 거예요. Mà cái thời hồi xưa đó là người ta phải dân đến đền thờ dự lễ là phải dân của lễ, mà giờ đi máy bay mà giờ nó mua thêm ghế trong cù chiên của mình kỳ quá, dắt bò chiên rồi lên máy bay kỳ quá đi không được, thì bắt đầu là họ đi với mình không thôi, họ cầm tiền cái đó là họ mua con chiên con bò vậy đó họ dân. 그러니까 이제 거기서 파는 양을 사서 드려도 되는 거예요. 양도 사고 소도 사고 비둘기도 사고 뭐 이렇게 하나님께 드렸어요. Nên thay vì phải dắt con chiên con bò đi từ nhà của mình qua, mà nhiều người ở nước ngoài nữa, mà nãy mình nói là đã dân họ lưu lạc mà đi nước ngoài về bọn đây dắt bò dắt chiên đi nữa rồi nó chết, nó ngủm rồi sao, cho nên là phải tới đây để mua. 이거 불법 아닙니다. 합법이에요. Cái này là không phải là phạm pháp gì hết trơn, cái này là hợp pháp. 그런데 예수님이 이걸 뒤집어 엎으신 거예요. Nhưng mà Chúa vô Chúa lật bàn. 그 이유는 나중에 갑시다. Lý do mai mốt nói về chưa? 자, 이렇게 성전을 뒤집어 엎으셔갖고 예수님 갑자기 엄청 유명해지신 거예요. Và cái sự kiện mà một người đàn ông tên Giêsu tự nhiên vô đền thờ lật bàn lật ghế của ta khiến cho người đàn ông này lên trang nhất của tất cả các nhật báo trong cái tuần đó. 자, 우리 지금 공부하고 있는데 누가 와가지고 여기 막 뒤집어 엎으면 유명해지겠죠. Mọi người cứ tưởng tượng mình đang ngồi học đây tự nhiên có con cha là để vô cái lật bàn lật ghế đạp pháp của mình là tự nhiên cả nổi tiếng à. 그 예수님 지금 그런 뜻을 하는 거예요. Thì Chúa Giêsu làm cái việc y như vậy đó, mà ở đền thờ là cái nơi mà tất cả mọi người đều tập trung ở đó, rất là nổi tiếng. 그래서 그 당시에 대제사장들, 종교 지도자들한테 예수님이 완전히 이제 찍힌 거예요. Và từ cái lúc đó là bắt đầu là thầy tế lễ thượng phẩm và những người lãnh đạo tôn giáo thời đó là bắt đầu là gì ạ? Để ý cái người tên Giêsu này. 네, 그리고 세례요한을 따라다니던 수많은 이 군중들이 예수님을 이제 바라보기 시작하고 예수님을 따라다니기 시작해요. Và đồng thời là những cái người mà từ trước đến giờ mà họ đi theo Giăng Báp-tít đó, Giăng Báp-tít đi dạy ở đâu là họ sẽ theo và nghe cái đó rồi họ nhìn bắp tem bởi Giăng Báp-tít này nọ, bắt đầu họ để ý đến Chúa Giêsu và có nhiều người là đi theo Chúa Giêsu và trở thành môn đồ của Chúa Giêsu. 네, 그리고는 예수님이 이 유대 지역에서 빨리 집으로 안 가. 그리고는 8개월이나 여기에 머물러 계시는 거예요. Và sau khi mà lật bàn lật ghế trong đền thờ xong á, Chúa Giêsu không có về nhà liền, tức là không có quay trở về Galilee liền, mà Chúa ở lại cái khu vực phía nam này tới 8 tháng. 네, 그래갖고 세례요한한테 가서 막 세례받고 이런 사람들이 다 예수님한테 가기 시작하는 Thì 거예요. trong 8 tháng này bắt đầu Chúa cũng đi giảng dạy, Chúa cũng làm phép lạ này nọ, cho nên là mấy cái người mà hồi xưa đi theo Giăng Báp-tít bây giờ chuyển qua đi theo Chúa Giêsu hết trơn, đổi ra thần tượng không đi theo anh các anh dân mà chuyển qua Chúa Giêsu. 그러니까 이제 세례요한을 째려보던 사람들이 이제는 예수님을 째려보기 시작해요. Thì những cái người mà ngày xưa là môn đồ của Giăng Báp-tít đó bắt đầu chuyển qua thành trở thành môn đồ của Chúa Giêsu. 네, 바리새파들이었어요. Và những cái người mà ngày xưa mà bắt đầu là ghen ghét Giăng Báp-tít thì bây giờ chuyển qua ghét Chúa Giêsu, đó là những người Pha-ri-si. 네, 그래서 이제 예수님은 유대에서 8개월이나 사역하시다가 이제 갈릴리로 이동하시는 거예요. Sau 8 tháng ở tại xứ Giu-đê và hoạt động ở đây thì bắt đầu Chúa Giêsu mới quay trở về khu vực xứ Galilee. 우리는 이걸 Y좌표다 이렇게 Y좌표. 예, Y좌표, X좌표, Y좌표. Và ở đây thì mình dùng một cái biểu đồ ha, biểu đồ của mình là có cái 이거 좀 설명해 주실 장소를 이동하는 걸 우리는 Y좌표다 이렇게 말합니다. Dạ, mình có hai cái biểu đồ là biểu đồ hình Y và biểu đồ hình X ha. Biểu đồ hình Y là cái biểu đồ nơi chốn, tức là cái bất kỳ nào mà Chúa đổi cái nơi chốn thì cái biểu đồ Y nó sẽ chạy. 그러니까 유대에서 갈릴리로 이동하는 걸 우리는 장소 이동을 Y좌표다 이렇게 말하려고 해요. Dạ, nó dễ hiểu là di chuyển về nơi chốn mà, nơi chốn có sự dịch chuyển. 그 다음에 이제 갈릴리에서 사역하다 유대로 이동한다 그것도 Y좌표. Dạ, thì cứ mỗi lần mà di chuyển nơi chốn, ví dụ Galilee, Jude, Galilee thì bắt đầu là cái biểu đồ hình Y, cái biểu đồ Y nó sẽ chạy. Cô Mai tuyệt vời. Cho nên nóng đổ lửa sớm không kia vào sân. 감사합니다. 사랑해요. Ở sáng định nói rồi mà quên mất tiêu. 자, 어쨌든 예수님은 이제 갈릴리로 이동을 하신 거예요. Nói chung là Chúa Giêsu từ xứ Jude là bắt đầu Chúa di chuyển về xứ Galilee. 네, 8개월 만에 고향에 들어가십니다. Sau 8 tháng về quê. 근데 고향에서 예수님을 별로 안 좋아해요. Nhưng mà mấy người ở quê không có thích Chúa Giêsu lắm. 네, 되게 가난한 집에 별 볼 일 없는 그런 집 아들인 줄 알았더니 유명해져서 온 거예요. Tại vì á, trước khi mà Chúa rời khỏi nhà 8 tháng trước á, Chúa chỉ là con của ông thợ mộc bình thường thôi. Bây giờ 8 tháng sau trở về tự nhiên làm superstar, ai cũng biết hết trơn, dựng là tên lên báo lên mạng lên internet thấy được Chúa Giêsu không. 그래서
이제 예수님이 더 이상 나사렛에 계시지 않고요. 가버나움으로 이사하십니다. Cho nên là Chúa không có ở Galilee nữa mà Chúa chuyển nhà, Chúa chuyển qua thuê cái nhà ở bên Capernaum. 나사렛은 여기고 가버나움 이쪽이에요. 이렇게 이사하셔서 여기에서 이제 한 명 한 명 제자들을 부르세요. Dạ thì Capernaum nó ở gần gần với ha, từ Nazareth chuyển qua Capernaum và từ đây Chúa bắt đầu kêu từng người trong môn đồ của Ngài. 네, 그리고 뭐 이사하고 뭐하고 하다 보니까 금세 두 번째 유월절이 왔어요. Dạ và khi mà chuyển nhà sau cái sự kiện chuyển nhà này là đến cái lễ vượt qua thứ hai. 자, 그래서 다시 Y좌표 이동을 하십니다. Thì di chuyển di chuyển địa điểm từ Galilee, cứ lễ vượt qua là phải về Jerusalem nha mọi người. Về Jerusalem. 이번에는 갈릴리에서 예루살렘으로 이동하시는 거예요. Dạ rồi, đợt này là bắt đầu di chuyển từ Galilee về Jerusalem. 자, 예루살렘으로 왔는데 거기서 누구를 만나냐? 병자를 만나요. 병자. Dạ, và cái sự kiện lớn mà mình nhớ nãy tôi nói rồi ha, mỗi cái lễ vượt qua sẽ có một sự kiện lớn. Thì sự kiện lớn đợt này là Chúa chữa lành cho người bại 38년 된 병자. 38 năm. 네, 여기가 베데스다 연못입니다. Dạ, ở tại ao Bethesda và đây là cái ao 네, Bethesda tức là Bethsaida đó mọi người thấy cái hình hình sai. 지금 보시면 베데스다 연못이 요쯤 돼요. 요쯤. Dạ, ngày nay thì cái ao Bethesda nó nằm ở trên chỗ đó, chỗ tôi đánh dấu á. 네, 예루살렘 성전에 붙어 있습니다. Nó dính cái ao này nó dính với cái đền thờ. 자, 여기서 38년 된 병자를 고쳤어요. Ở đây Chúa chữa lành cho một người bị bại 38 năm. 근데 예수님이 늘 하시는 게 병자 고쳐주고 아픈 사람 고쳐주고 뭐 맨날 하는 게 이런 일이잖아요. Mà mọi người biết là một trong những công tác chính của Chúa Giêsu đó là chữa lành cho người bệnh. 네, 그러면 예수님은 월화수목금토일 매일매일 고칠까요? 아니면 안식일은 빼고 고치실까요? Nhưng mà Chúa Giêsu chữa bệnh thì Ngài có nói là bữa đó là ngày thường hay bữa đó là ngày sa bát chứ không ạ? Vâng. Để cho tôi coi lên sau học sửa. 아니 뭐 안식일이라고 야 내일 이 사람이 죽게 생겼는데 안식일이니까 너는 오늘 안 고쳐 이러시는 분이 아니죠 하나님은. Dạ. Chúa của mình không phải là cái đó mà nó thôi người ta đang nhìn tôi thôi đây ngày sau bát thôi nghỉ bữa đi đang không chữa bệnh đang không chữa bệnh nhân nha. Chúa không có nói vậy. 네, 하나님 하시는 일이 생명인데 안식일을 안 고쳐주시면 하나님 저 그런 하나님 안 믿을 거예요. Dạ, nếu mà mình là một Đức Chúa Trời như vậy thì mình không có cần phải tin. Nhưng mà Đức Chúa Trời chúng ta không có nhìn những cái điều đó. 안식일에도 애가 태어났잖아요. Dạ, tại vì đối với Chúa ngày sa bát không quan trọng là ngày hôm đó Chúa phải chữa lành cho người đó. Amen. 네, 근데 안식일에 사람 고쳤다고 종교 지도자들이 예수님한테 욕을 하는 거예요. Nhưng mà vấn đề là cái việc mà Chúa chữa lành cho người bại này trong cái ngày sa bát đó là bị mấy ông Pharisee mấy ông là thầy tôn giáo ta đã chửi tơi rồi. 이때부터 이제 안식일 논쟁이 시작되는 겁니다. Thì lúc này là bắt đầu Chúa Giêsu nổi tiếng lần nữa với một cái chuyện là gì làm trái ngày sa bát, phạm ngày sa bát. 그랬더니 예수님이 왜 내가 뭘 잘못했는데 이러면서 그 사람들한테 이제 반박하시는 내용으로 그 사람들과 이렇게 뭐랄까 논쟁을 하세요. Thì bắt đầu từ đó là mình sẽ thấy xuất hiện những cuộc tranh luận của Chúa Giêsu với mấy người này. Mấy người này thì nói ông dám phạm ngày sa bát. Chúa Giêsu nói tôi làm gì sai đâu mà phạm gì bắt đầu những cái cuộc tranh luận của Chúa Giêsu với những người Pharisee bắt đầu được thuyết phục lại. 그래서 이 사람들은 결론을 Và mấy người này sau một hồi mà cãi nhau mấy đợt với Chúa Giêsu họ đưa ra kết luận 안 되겠다. 죽이자. không được rồi ta sẽ xử ngươi. 네, 그래서 이때부터 사람들이 예수님을 죽이려고 쫓아다니기 시작합니다. Thì từ lúc này cái nhóm những người lãnh đạo tôn giáo bắt đầu đi theo Chúa Giêsu, đi rình, đi mò, đi ngắm, đi nghía Chúa Giêsu để tìm cơ hội để giết Ngài. 아니 예수님은 왜 좀 겸손하게 좀 지내시고 이러지 왜 이러시는 걸까요? Dạ, thì mình có nhiều người sẽ đặt câu hỏi là tại sao Chúa biết là Chúa làm mà kiểu như là hơi gọi là làm lớn ra như vậy người ta sẽ nhìn người ta sẽ ghét Chúa. Tại sao Chúa không làm kiểu khiêm tốn chút nhẹ nhỏ nhẹ chút làm gì đâu mà. 아니 여러분 이런 질문을 하시면서 성경을 읽으셔야 돼요. Khi mọi người đọc Kinh Thánh là người lâu mọi người đặt câu hỏi như vậy để mình thấy cái câu chuyện Kinh Thánh của mình nó thú vị. Đọc nó ngồi đọc không mà nó chán lắm. 다 이유가 있어요. Tất cả những gì Chúa Giêsu làm đều có lý do hết. 지금은 말씀 못 드립니다. Bây giờ chưa nói được mai mốt mới nói. Chịu để mai mốt mới nói. 자 그렇게 예수님이 이제 이 베데스다 연못 사건을 뒤로 하고 다시 예수님이 갈릴리로 이동하세요. Rồi như vậy trong cái lễ vượt qua thứ hai thì cái công việc của Chúa làm đó là chữa lành người bại ở Bethesda ha. Rồi xong rồi Chúa đi về lại Galilee. 아니 여기서
굳이 여기 계속 계실 이유가 없죠. Tại vì bây giờ người ta đòi giết Chúa quá rồi, thôi bây giờ đi về quê về nhà. 네, 그래서 갈릴리로 가셔가지고 여기서 오랫동안 사역을 하세요. Thì lúc này á, cái đợt này Chúa Giêsu về Galilee thì Chúa ở lại Galilee và hoạt động rất là lâu, một thời gian rất là dài. 그러니까 예수님의 공생애가 3년인데 이때 한 1년 반 정도를 여기 계세요. Mình hay nói là cái chức vụ được đất của Chúa Giêsu là 3 năm đúng không? Thì hết 1 năm rưỡi là cái lần này Chúa ở đây là hết 1 năm rưỡi rồi. 그래서 우리가 알고 있는 예수님의 사건 있잖아요. 되게 많잖아요. 뭐 우리를 걸었다, 뭐 어쩌고저쩌고 그런 게 다 이때 일어난 일들입니다. Thì mình sẽ thấy là bởi vì Chúa ở đây lâu mà cho nên rất là nhiều các câu chuyện phép lạ của Chúa trong Kinh Thánh là chủ yếu là ở cái khu vực xứ Galilee. Ví dụ như Chúa bước đi bộ trên mặt biển nè, là ở tại Galilee đó. 자, 이때 일어난 일 중에서 중요한 것들이 뭔가 한번 짚어드릴게요. Rồi bây giờ mình sẽ xem những cái sự kiện lớn quan trọng trong cái lúc mà 1 năm rưỡi Chúa ở tại xứ Galilee lúc này ha. 이때 12명의 제자를 확정하십니다. Đầu tiên đây mới là lúc mà Chúa xác định 12 môn đồ. 네, 여러분 교재 7번에 써 있어요. Đây là phần số 7 trong tài liệu của mọi người, phần số 7. 12명의 제자를 확정하시고 그 12명에게 산상수훈을 베푸시는 거예요. Chúa chọn 12 môn đồ, sau đó thì Chúa giảng cái bài giảng ở trên núi. 여러분이 기억하실 거 뭐냐? 산상수훈은 대중에게 베푸신 게 아니라 이 제자 공동체에게 베푸셨다. 그거 기억해 주세요. Cái này mọi người nhớ nha, bài giảng trên núi là không phải là Chúa giảng cho đoàn dân đông nha. Bài giảng trên núi là Chúa giảng cho nhóm môn đồ của Chúa. 네. 자, 이때 이 12명과 함께 이제 본격적으로 이 갈릴리 일대를 돌아다니면서 많은 사역을 하시는 거예요. Thì bắt đầu từ lúc này là Chúa chính thức đi đâu là có 12 cái đuôi đi theo. Là bắt đầu là dẫn ra 12 cái đuôi này là hoạt động một cách mạnh mẽ ở khu vực Galilee. 그래서 막 이 곡을 저 곡을 내가 복음을 전하러 왔다 이런 구절들이 성경에 있습니다. Những cái câu như là ví dụ như là Chúa đi hết làng này đến thành nọ để giảng đạo này nọ, rồi đây là lý do mà ta đến này nọ ha. Những cái câu này là ở tại Galilee. 자, 이렇게 사역을 하시는데 세 번째 유월절이 온 거예요. Và trong lúc mà Chúa đang hoạt động như vậy thì cái lễ vượt qua thứ 3 ập đến. 이 즈음에 세례 요한이 참수당하십니다. Đây là cái khoảng thời gian mà Giăng Baptist bị chém đầu. 세례 요한이 감옥에 가 있었던 사실은 여러분들이 다 아실 거예요. Cái câu chuyện mà Giăng bị bắt ở trong tù rồi bị chém đầu thì mọi người biết rồi ha. 자, 그런데 이때 세례 요한이 돌아가시는 거죠. Nhưng mà mọi người chưa nhớ là lễ vượt qua thứ 3, cái khoảng này là khoảng mà Giăng Baptist bị chém đầu. 자, 그리고 세 번째 유월절인데 예수님이 예루살렘에 안 가세요. Thì hồi nãy là tôi nói ha, lễ vượt qua là phải xuống Jerusalem, nhưng mà cái lễ vượt qua thứ 3 này Chúa không đi về Jerusalem. 그럼 어떻게 되냐? 베세다 들녘에서 오병이어 사건을 일으키시는 거예요. Thay vào đó Chúa ghé vào, Chúa ở tại khu vực biển hồ Galilee và Chúa làm cái phép lạ 5 bánh 2 cá, hóa bánh cho 5.000 người ăn đó. 네. 자, 정리해 봅시다. 세 번째 유월절이 왔어요. 세례 요한이 참수당했어요. 예수님이 오병이어 사건을 일으키셨어요. Rồi tôi nói lại cho mọi người cái lễ vượt qua thứ 3 nha. Lễ vượt qua thứ 3 Chúa Giêsu không đi về Jerusalem, nhưng mà Chúa làm cái phép lạ 5 bánh 2 cá, và đây là khoảng thời gian mà Giăng Baptist chết. 이 오병이어 사건은 너무너무 중요한 사건인데 이 사건에 대한 그 중요한 얘기도 우리가 이제 성경을 읽으면서 가보고요. 이때 이런 일이 일어났구나까지만 여러분이 기억하세요. Đến đây thì mình chỉ cần nhớ là cái sự kiện 5 bánh 2 cá nó diễn ra vào lúc này thôi, chứ còn cái sự kiện này rất là quan trọng và nó mang ý nghĩa gì thì đến khi mà mình đi vào cái thánh rồi á, lúc đó tôi sẽ giải thích cho mọi người ha. 네, 이렇게 세 번째 유월절 때까지는 예수님이 대중을 상대로 엄청나게 많은 사역을 하셨는데 세 번째 유월절을 기준으로 사역이 바뀌어요. Và Chúa Giêsu này làm rất là nhiều công tác ở trong cái chức vụ trên đất của Ngài trong 3 năm, nhưng mà mình sẽ lấy cái lễ vượt qua thứ 3 này làm cái tiêu chuẩn ha. Đó là cái chức vụ của Chúa trước cái lễ vượt qua thứ 3 và chức vụ của Chúa sau cái lễ vượt qua thứ 3 nó là thay đổi, nó sẽ được thay đổi. 그래서 그때까지는 대중을 상대로 막 했잖아요. 이제 세 번째 유월절부터는 제자들만 교육을 시키세요. Thay đổi đó là gì ạ? Trước cái lễ vượt qua thứ 3 này, chức vụ của Chúa Giêsu là tập trung vào toàn dân đông, tức là Chúa nói với nhiều người, Chúa đi nhiều làng mạc để Chúa dạy dỗ. Nhưng mà bắt đầu từ cái lễ vượt qua thứ 3 này, Chúa tập trung huấn luyện cho các môn đồ của Chúa. Chúa không có đi ra đại chúng hội chúng nhiều đâu. 사실 오병이어 사건도 이 대중이 아니라 제자
bối cảnh của cái câu chuyện mà 5 bánh 2 cá Chúa hóa bánh cho 5.000 người ăn á, lúc đó cũng không phải là Chúa muốn nói, Chúa không muốn dạy dỗ là nhân non đâu. Chúa đang muốn dẫn 12 môn đồ của Chúa đi lên núi để gọi là đi cắm trại để Chúa huấn luyện thì cứ chạy hè vậy đó mà người ta đi theo. Rốt cuộc cái 5.000 người đi theo chứ mấy. 그래서 이제 대종을 피해서 제자들을 특별 집중 훈련을 하고 있는 이 와중에 예수님이 어디를 가시냐? 가이사랴 빌립보를 가시게 돼요. Dạ, cho nên một trong những cái địa điểm mà Chúa Giêsu Ngài chọn để làm cái địa điểm mà Chúa mà tổ chức một cái chương trình huấn luyện thuộc linh, bồi linh cho các môn đồ của Ngài, đó chính là Caesarea Philip. Ở nằm chỗ này. 이 가이사랴 빌립보는 이제 여기서 흘러나오는 여기 헬문산인데 헬문산에서 흘러나오는 그런 물줄기가 있어서 되게 아름다운 곳이에요. Dạ, thành Caesarea Philip là một cái thành rất là đẹp. Tại vì sao? Bởi vì phía trên xéo xéo trên nó là núi Hạt Môn, và núi Hạt Môn nó có nhiều cái dòng nước chảy xuống, rồi hoa lá mùa xuân, rồi nó hoa nở, chim hót, nó rất là đẹp. 애들 왜 하롱베이에 수학여행 가고 막 이러지 않나요? Nó giống như kiểu ở Việt Nam mình là Hạ Long, rồi một Hạ Long gì cái gì đó, Đà Lạt rồi là cái gì đó. 가이사랴 빌립보가 그런 곳이다. Thì mình mọi người có tưởng tượng là một cái nơi đẹp, giống như Đà Lạt, mình đi hai Chúa Giêsu dẫn các môn đồ lên Đà Lạt để cắm trại bồi linh, đó, coi đã. 이때 예수님이 제자들에게 중대 발표를 하시는 거예요. Trung tế. 중요한 발표, 중대 Dạ. 발표. Thì trong cái lúc mà ở tại Caesarea Philip này thì Chúa Giêsu với các môn đồ đã có một cái cuộc trò chuyện rất là quan trọng, 얘들아, 나 이제 예루살렘 간다. Chúa nói là các con, giờ đây ta sẽ lên Jerusalem. 1년 반 동이나 예루살렘 안 갔잖아요. Tại vì mọi người nhớ là trong 1 năm rưỡi vừa rồi là Chúa không có về Jerusalem, dù là lễ vượt qua Chúa cũng không về, mọi người nhớ không? 언제 예루살렘 가나 제자들은 늘 기대하고 있었거든요. Mà các môn đồ của Chúa là dân quê mà dân tỉnh, dân Galilee mà mê đi về thủ đô đó, mê đi về Jerusalem, về thành phố đó, mê Sài Gòn đó. Mà Chúa không chịu dẫn đi, chàng ơi mấy ông mong dữ lắm. 제자들은 막, 야, 드디어 예루살렘 간다 이러면서 막 엄청 좋아해요. Cho nên lúc mà Chúa nói các con à, giờ đây ta sẽ về Jerusalem, kèm ở đấy đã con quá rồi con, quá. 근데 예수님은 거기서 정반대되는 얘기를 여기서 하시는 거예요. Nhưng mà vấn đề là đối với Chúa thì không phải là chuyến đi này, không phải chuyến đi vui. Chúa đang nói với họ một cái điều ngược lại với cái mong đợi của họ. 나 예루살렘 가면 죽는다. Ta sẽ lên Jerusalem chịu khổ nạn và chết. 그리고는 3일 만에 부활한다. Và 3 ngày sau ta sẽ sống lại. Chúa nói như vậy à. 근데 걱정하지 마라. 나 부활해가지고 너희들을 영생으로 이끌 거다. 막 이런 어마어마한 얘기를 예수님 막 하시는 거예요. Thì đây là đang ngồi linh mà. Chúa giảng một cái bài giảng rất là sâu sắc. Chúa nói ta sẽ đi, ta sẽ chết, ta sống lại, nhưng mà ta sẽ bay trên con sự sống đời đời. Chúa nói mấy cái điều thuộc linh không à. 제자들은 못 알아듣죠. Còn mấy cha là nhau hiểu vậy, tại mấy cha chỉ về chuyện cụ thể không à. 그래서 베드로가 그랬잖아요. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이다 이랬다가 어머 주님 그러시면 안 돼요. 죽으시면 안 돼요. Thì đây là cái lúc mà mọi người nhớ là mới ở phần trước là ông Phi-e-rơ ông nói gì ạ? Ngài là Chúa, con của Ngài là Đấng Christ, con của Chúa hàng sống, đúng không? Con lành. Khúc xa với Chúa nói như chết thì ông nói được chết. 자기가 무슨 말 하는지도 모르고 하신 거예요. Ý là ông Phi-e-rơ mà ông còn không biết ông nói cái gì nữa, lúc này lúc kia gì đó. 자 이렇게 예루살렘 가서 죽으신다는 공지를 하시고 정말 예루살렘에 가십니다. Và khi mà Chúa nói là Chúa sẽ đi như vậy thì kết thúc xong cái kỳ hội linh cắm trại trên Đà Lạt thì về, đúng không? Mai về là coi như là Chúa về Jerusalem. 그때가 언제냐? 초막절 때. Thì lúc đó là có một cái kỳ lễ diễn ra, đó là lễ Lều Tạm. 자 여러분 6월절이 있어요. 세 번째 6월절이 있다고 칩시다. 그다음에 여기서 이제 가면 네 번째 6월절이 올 거예요. 초막절로. 네, 그 사이가 딱 6개월 이때가 초막절이에요. Thì hồi nãy mình nói là cái lễ vượt qua thứ ba đó là Chúa Giêsu không có đi về Jerusalem, đúng không ạ? Và ở giữa cái lễ vượt qua thứ ba cho đến cái lễ vượt qua thứ tư á, khoảng ở giữa khoảng 6-7 tháng ở giữa đó, là 5-12 tháng, từ khoảng 6 tháng 7 gì đó là khoảng lễ Lều Tạm. 네. 자, 세 번째 6월절에 오병이어 사건을 하고 나서 네 번째 6월절 오기 전 요 초막절 때 예수님이 예루살렘에 오신 거예요. Thì sau khi mà cái lễ vượt qua thứ ba thì Chúa Giêsu không có về Jerusalem, Ngài ở lại Galilee và Ngài làm cái phép lạ 5 bánh 2 cá đó. Thì sau đó một mấy tháng Chúa đi cắm trại với các môn đồ, xong rồi Chúa về thì bắt đầu lễ Lều Tạm là Chúa đi về Jerusalem. 네. 자, 여기가 네 번째 6월절에 예수님 십자가에 돌아가시죠. Lễ vượt qua thứ tư thì Chúa Giêsu là đã bị đóng đinh thập tự giá rồi ha.
그러면 돌아가시기 6개월 전에 Như vậy cái khoảng này đó là khoảng 6 tháng trước khi mà Chúa bị đóng đinh thập tự giá. 자, 이때 오셔가지고 다시 성전으로 가십니다. Thì một lần nữa, lần này về Jerusalem Chúa lại đi vào đền thờ. 성전에 가셔서 예수님이 뭘 하시냐? 네, Vô đền thờ làm gì đây? 설교를 하세요. Chúa giảng. 대중에게 Chúa giảng với đàn dân ha, mọi người. 네, 성전에서 설교하시고 그 다음에 3개월 뒤 수전절에 또 설교하세요. Dạ. Và Chúa giảng trong lễ lều tạm xong, 3 tháng sau là đến cái lễ khánh thành đền thờ. Lúc này Chúa lại giảng. 그러니까는 초막절이 먼저고 그 다음에 수전절이 나중인데 요 사이는 3개월 사이다 이거예요. Dạ. Mọi người nhớ nha, lễ lều tạm 3 tháng sau là lễ khánh thành đền thờ, là cái này là bối cảnh của dân là 6 là 7 là 8 đó. 네. 자, 그런데 요때 한 요 내용들은 다 동일한 내용이에요. 설교가 똑같은 설교예요. Nhưng mà nó cách nhau 3 tháng, nhưng mà cái bài giảng của Chúa lúc ở lễ lều tạm với cái bài giảng của Chúa lúc mà trong cái lễ khánh thành đền thờ là y hệt nhau. Chúa giảng cùng một nội dung. 그 설교의 내용은 나중에 봅시다. Còn cái nội dung gì mai mốt mình nói. 자, 이렇게 수전절까지 예수님이 예루살렘에서 설교하시고 난 이후에 베레아로 이동하십니다. Sau khi mà Chúa giảng ở hai cái lễ lớn tại Jerusalem xong thì Chúa đi qua xứ Bê-rê. 이 베레아가 어디냐? 요 세레터 이쪽이야. Dạ, đây Bê-rê là gần cái chỗ mà Chúa mà nhà báp tích làm báp tem á. 네. 예수님은 유대에서도 사역하시고 갈릴리에서도 사역하시고 사마리아에도 가시고 이 외곽 지역을 다 다니시면서 사역했어요. Mọi người thấy không? Trước đó là Chúa Giêsu đã hoạt động ở Jude rồi Galilee rồi ở tại Samari là Chúa đi ngang qua Chúa gặp cái bà mà nó giếng nước Gia-cốp đó, thì Chúa hoạt động hết bên cái vùng phụ cận luôn rồi. 여기만 빼놓고 Chỉ có cái chỗ mà ông Giang không làm cái báp tem đó mà Chúa chưa có đụng tới thôi. 그래서 마지막 돌아가시기 3개월 동안 여기에서 사역을 하십니다. Cho nên 3 tháng cuối cùng trước khi lên thập tự giá thì Chúa bắt đầu mới đến Bê-rê. 자, 그러면 이제 예수님이 이 동네는 하나도 안 빼놓고 다 사역을 하시게 된 거예요. Như vậy là nguyên cái khu vực này là Chúa Giêsu hoạt động hết rồi, không chừa chỗ nào hết. 자, 그리고 이 3개월 사역을 마치신 후에 십자가에 돌아가시기 일주일 전에 예루살렘으로 다시 입성하십니다. Sau đó, sau khi hoạt động ở đây xong, một tuần trước khi mà Chúa Giêsu lên thập tự giá thì Ngài quay trở lại Jerusalem. 그래서 이렇게 돌아오셔가지고 소나 막 이러면서 환호성을 받으면서 입성하시죠. Dạ, tuần lễ cuối cùng đó ha, mà mình nhớ cái sự kiện xảy ra trong dịp này là gì? Chúa Giêsu vào thành mà người ta tung hô Hosanna, Hosanna đó. 막 어린 나귀를 타고 입성하시잖아요. Dạ, Chúa cưỡi lừa con đi vào trong thành đó. 왜 어린 나귀를 타고 입성하시냐? 당시의 황제들과 비교를 해주시는 거예요. Dạ, tại sao Chúa lại cưỡi lừa con? Đó là để Chúa tạo ra một cái hình ảnh để người ta so sánh với những cái vị hoàng đế hay là vị vua thời đó. 전쟁터에 나가서 승리해가지고 엄청나게 많은 기념물들을 갖고 오면서 내가 이만큼 사람 많이 죽였어 자랑하는 게 그 입성이거든요. 황제들의 입성. Ngày xưa các hoàng đế khi mà họ đi ra chiến trường để họ đi chiến tranh á, và họ thu về được nhiều chiến lợi phẩm đó, thì khi mà họ về họ đi vào cái thành của họ, bắt đầu dân chúng sẽ ra tung hô hoàng đế của chúng ta trở về chiến thắng thế để cái nào đó, thì Chúa Giêsu làm cái hình ảnh đi hình như vậy. 그 당시에 말 타고 들어오는 거는요 전쟁 무기 탱크 타고 들어오는 거랑 비슷한 거예요. Ngày xưa cái việc mà cưỡi lừa vào trong thành á là giống như là kiểu như là tuyên bố là mình là đến chiến thắng trở về. 근데 예수님은 말이 아니라 나귀를 타고 오신 거예요. Nhưng mà Chúa Giêsu không cưỡi ngựa, Chúa cưỡi lừa. 그러니까 그냥 도요타 자동차, 폰다 뭐 이런 거 타고 들어오신 거예요. 아니고. Thì mọi người tưởng tượng là giống như là mấy ông hoàng đế kia là chạy cỡ xe của tổng thống Trump rồi về ha, còn Chúa Giêsu là chạy cái con Kia Morning nhẹ nhẹ về. Tưởng tượng hình ảnh đó là mọi người hiểu không? 자, 그리고 또 한 번 이제 재물 장사하는 장사판을 엎으십니다. Rồi lần này khi mà sau khi mà Chúa cưỡi lừa vào trong thành Jerusalem thì Chúa lại làm một cái việc nữa để vô lại lật bàn của người ta nữa. 자, 그리고 신학자들이 종교 지도자들이 예수님한테 도전장을 내밀어요. Thì ở đây các học giả người ta phân tích là cái việc mà Chúa lật bàn lần thứ hai này á là giống như Chúa tuyên bố thách thức, tức là thách mấy người giết được tôi đó, kiểu vậy đó, là vô lật bàn lần thứ hai là coi
nhưng mấy ông nó đào máu lên não liền. 이걸 우리는 신학 논쟁이라고 부릅니다. Dạ. Thì bắt đầu là lúc này là khi mà Chúa thách thức như vậy là mấy ông chào vô, mấy ông sực Chúa lên, bắt đầu Chúa sực lại lên, rồi bắt đầu là người ta gọi ở trong cái học giả người ta phân tích cái giai đoạn này là những cái cuộc tranh luận thần học của Chúa Giêsu với lại mấy cái người lãnh đạo tôn giáo. 그래서 이 신학 논쟁을 하고 나서 예수님이 거기서 승리를 하시고 감람산으로 이동을 하십니다. Sau khi mà tranh luận dữ dội, thảo luận thần học cái thứ rồi này nọ là Chúa thắng nha, Chúa Giêsu thắng, Chúa thắng xong rồi Chúa di chuyển đến núi Olive. 감람산으로 이동하셔가지고 마지막 종말에 있을 징조에 대해서 얘기하세요. Thì tại núi Olive này Chúa mới nói những cái câu chuyện về dấu hiệu của thời kỳ cuối cùng mà mình đọc rất là nhiều trong Ma-thi-ơ đoạn 24. 세상 종말이 어떻게 될 것이며 심판은 어떻게 할 것이며 예수님은 어떻게 오실 것이며 이런 이야기들이 굉장히 자세히 기록되어 Cái 있습니다. đó rất là kỹ ha. Ngày cuối cùng sẽ có những cái dấu hiệu gì, người ta sẽ như thế nào, rồi chuyện gì sẽ xảy ra, rồi Chúa Giêsu sẽ nói làm như thế nào. 자, 이날이 화요일이었어요. Cái ngày mà Chúa nói những câu chuyện trong Ma-thi-ơ đoạn 24 này á là ngày thứ ba. Cái tuần lễ mình đang nói tuần lễ cuối cùng trước khi Chúa chết nha, là ngày thứ ba. 그리고 목요일에 다락방에 가셔가지고 제자들에게 강론을 하십니다. Đến ngày thứ năm là Chúa đi về phòng cao của Mát để Chúa dự bữa ăn cuối cùng với các môn đồ. 그리고 포도밭을 지나가시면서 포도나무 강론을 하세요. Xong rồi Chúa lại di chuyển ra cái khu vực mà hồi nãy tôi nói với mọi người là có nhiều cái vườn nho đó, thì Chúa có một cái bài giảng về mà người ta gọi là bài giảng vườn nho. 그리고 겟세마네 가셔서 대제사장적 기도를 하시고 또 예수님이 기도하시는 장면을 우리가 볼 수 있습니다. Sau đó thì Chúa đi đến Gethsemane và tại đó Chúa có một cái lời cầu nguyện ở trong gian đoạn 10 đó ta, đoạn 17 hay gì đó, nói về cái việc là lời cầu nguyện của thầy đến thầy cả đó. 그리고 여기서 예수님이 체포당하셔가지고 이리 끌려가시는 거예요. 가야바 안나스 내시고. Sau đó là mọi người biết rồi, vườn Gethsemane thì bắt đầu là Judas Iscariot mới dẫn một cái toán lính đến và bắt Chúa và giải đến dinh của Cai-phe. 그래서 예수님이 이 사람들에게 밤새도록 신문을 받아요. Sau đó tại dinh của Cai-phe này thì người ta thẩm vấn Chúa một đêm, suốt đêm. 그다음 안 되겠다. 빌라도에게 보내자. 그래서 빌라도에게 신문을 받습니다. Sau đó và thẩm vấn cả đêm không có kết quả đó, cũng có kia thôi giải về cho dinh Phi-lát đi, thì bắt đầu mới giải lên cái trường án của Phi-lát. 그다음에 헤롯에게로 가서 신문을 받아요. Sau đó lại chuyển xuống cái về dinh thự của ông Herod. 네, 이게 다 이 반복 중에 일어난 사건들입니다. Mà mọi người biết là tất cả những cái chuyện này chỉ xảy ra trong vòng một đêm thôi. 네. 자, 이렇게 신문을 받고 결국은 이제 사형 언도를 받으시고 십자가에 못 박혀 죽으십니다. Kết quả cuối cùng đó là ông Phi-lát ông nói thôi tôi biết đâu mấy người muốn làm gì làm đó, xong rốt cuộc nó là giải ra đi ra Golgotha là bị đóng đinh. 네. 제목이 뭐냐? 유대인의 왕. Thì cái tội của Chúa Giêsu cuối cùng khi mà bị đóng đinh và có cái bảng trên đầu đó là gì? Tội của Chúa Giêsu là làm vua của dân Juda, vua dân Juda. 정치범으로 돌아가신 거예요. Trọng chi. 예, 정치범. Và như vậy là Chúa chết đó là vì cái phạm cái tội về chính trị. 원래는 돌에 맞아 죽을 뻔했어요. 사내들인 공의회 종교법으로 죽으셔야 되는데 Đáng lẽ ra đó nếu như mà Chúa phạm tội theo kiểu là tội nhân và tội phạm về tôn giáo đó thì sẽ bị cái công hội Sanhedrin đó ném đá chết, tại vì luật của Do Thái là cái hình phạt xử tử cao nhất là ném đá. 근데 예수님은 정치범으로 돌아가셨어요. Nhưng mà Chúa Giêsu đã không chết vì phạm cái luật tôn giáo, mà Chúa chết với tư cách là tội phạm chính trị, cho nên Chúa bị đóng đinh thập tự giá. 자, 그리고 예수님은 3일 만에 부활하시죠. 3 ngày sau Chúa phục sinh sống lại, 네, 제자들에게 나타나셔가지고 hiện ra với các môn đồ 3번이나 나타나십니다. 그날. và Chúa nói là Chúa hiện ra với các môn đồ và Chúa hiện ra với họ 3 lần như vậy. 네, 한 번은 무덤에서, 한 번은 엠마오로 가는 길에, 한 번은 제자들의 숙소. 이곳 이렇게 3번 나타났어요. 그날만. 한 번은 무덤. Lần đầu tiên Chúa hiện ra với các môn đồ là tại hầm mộ của Ngài. 그다음에 또 한 번은 엠마오로 가는 Lần thứ 길에. hai là tại trên đường đi đến làng Emmaus. 그다음에 한 번은 제자들이 모여 있는 숙소에. Và lần thứ ba là Chúa hiện ra với họ trong cái căn phòng mà họ đang trốn. 네, 이렇게 3번이나 나타나십니다. Chúa hiện ra 3 lần như vậy. 그래갖고 뭐라 그러시냐? 내가 너네한테 했던 거 기억해. 성령님 오실 거야. 너네가 증인이 될 거야. 이렇게 하시는 거예요. Và những gì mà Chúa nói với họ luôn là cuối cùng đó là gì ạ? Những gì mà ta đã nói với các con có nhớ không? Giờ bây giờ ta sẽ về với cha và ta sẽ ban thánh linh cho con. 자, 그래서 제자들이
그 뭐죠? 그 갈릴리 호수로 갔다가 예루살렘으로 다시 뭉쳐요. Dạ thì các môn đồ của Chúa Giêsu á mà bắt đầu là nhóm lại ở sau khi Chúa thăng thiên thì họ nhóm lại ở Jerusalem. 그리고 예수님은 여기서 승천해 버리십니다. Và mọi người biết là Chúa Giêsu ngày thăng thiên ngay trên núi Olive thì bắt đầu là vẫn là ở Jerusalem. 제자들은 예수님 부활해가지고 이스라엘을 독립시킬 줄 알았는데 완전히 지금 성을 키고 없어졌어. Và các môn đồ tưởng là Chúa chết rồi, Chúa chết rồi, bây giờ Chúa sống lại rồi, chắc bây giờ chuẩn bị là Chúa lên làm vua nè, chuẩn bị là tôi là tướng quân, là cánh tả ông, cánh thủ nha. Nhưng mà rốt cuộc cái tự Chúa mất tiêu không? Chúa lên thăng thiên không? 네. 그래서 어쩔 수 없어요. 성령님이 나타나실 때까지 이제 기다리는 수밖에 없습니다. Thì bây giờ chỉ còn có một cách duy nhất là họ ở lại Jerusalem và chờ cái điều mà Cha đã hứa là Thánh Linh thôi. 네, 열심히 기도했어요. 드디어 오수절에 성령 강림하신 거죠. Thế là họ phải tập trung lại ở tại phòng cao của Mát cái lúc mà họ cái chỗ mà họ ăn bữa ăn cuối cùng của Chúa Giêsu đó, họ tập trung lại cái phòng cao đó và họ cầu nguyện với nhau. 네, 이제부터 이제 사도행전이 시작되는 거예요. Thì tới đây là mình biết là bắt đầu công cuộc cái sứ đồ. 자, 그래서 제자들은 성령 강림을 경험하면서 예수의 증인을 활동하기 시작합니다. Thì các môn đồ bắt đầu kinh nghiệm được sự giác quan của Đức Thánh Linh và bắt đầu ra đi làm chứng nhân cho Chúa Giêsu. 네, 예수님의 유언을 이제 이루어 드리고 있는 중이에요. Và đây là trong cái lúc mà họ đang gọi là hoàn thành cái di ngôn của Chúa Giêsu. 네. 자, 그런데 교회가 부흥하면서 스데반이 순교당하는 사건이 벌어집니다. Và trong cái lúc mà hội thánh đang phát triển như vậy xảy ra cái sự kiện là ê tiên tuột đạo. 자, 이 스데반이 순교당하면서 여러 활동들이 생겨나게 돼요. Và vì cái sự tuột đạo này của ê tiên mà bắt đầu hội thánh bắt đầu xuất hiện nhiều cái công tác 동시다발적으로. cùng một lúc luôn. 자, 그래서 지도를 보시면 이 도표를 보시면요, 스데반이 순교가 가운데 있죠, 지금. Rồi bây giờ mình xem cái bản đồ ha. Đây là sự tuột đạo của ê tiên. 그런데 이 세 개의 화살표가 하나, 둘, 셋 순서대로 나타나지 않고 한꺼번에 확 나타나죠. Nhưng mà mình thấy ba cái mũi tên này nó chỉ ra tức là ba cái hoạt động được khai sinh nhưng mà nó không phải là lần lượt thứ tự mà là cùng một lúc. 여러분 도망갈 때 줄 서서 하나하나 도망가시면 안 되고요. 막 도망가잖아요. Tại vì mọi người biết sao không? Lúc nào họ bị bắt bớ mà ê tiên tuột đạo xong rồi họ bị bắt bớ dữ dội mà cho nên là họ chạy trốn mà chạy trốn đâu có ai xếp hàng. Ông chạy số 1, tôi chạy số 2, bà chạy số 3 đâu. Chạy cùng lúc không à. 스테반은 순교 때도 이렇게 막 여기저기 한꺼번에 도망간 Cho 겁니다. nên ngay khi mà ê tiên bị đá chết xong là bắt đầu người ta tản lạc, người ta chạy lung tung luôn. 자, 그래서 이때 사마리아의 교회도 생기고 바울이 예수도 믿게 되고 수리아 안디옥에도 교회가 생겨요. Và có nghĩa là cùng một lúc nha, sau khi mà ê tiên tuột đạo thì hội thánh ở Samari được thành lập. Phaolô cũng được gặp Chúa và hội thánh ở tại Antioch Syria cũng được thành lập. 가장 중요한 사건인 바울을 우리가 한번 Và 보겠습니다. mình biết là sự kiện quan trọng nhất mình sẽ xem sự kiện này ha, đó là Phaolô trở lại với Chúa. 자, 이 사도 바울이 이때 이제 등장해 가지고 예루살렘에서 사람들 다메섹으로 쫓아가죠. Thì mình biết là lúc này là Phaolô đó là đang đến thành Đa-mách để mà bắt bớ hội thánh. 그때 이제 다메섹으로 갔다가 아라비아에 가서 3년 지냅니다. Sau đó ông gặp Chúa ở thành Đa-mách thì ông mới đi vào đồng vắng Arabi để ở với Chúa trong 3 năm. 네, 자 그리고 나서 다시 다메섹으로 갔다가 잠깐 다메섹에 들렸다가 예루살렘을 갑니다. Sau đó ông ghé, sau 3 năm ông quay trở lại Đa-mách ở một thời gian, sau đó ông lại đi về Jerusalem. 예루살렘은 옛날 예수 믿기 전에 바울 같은 사람들이 너무 많아서 위험합니다. Mà ở tại Jerusalem rất là nguy hiểm bởi vì những cái người mà ngày xưa mà bắt bớ hội thánh như Phaolô đó rất là nhiều. 네, 그래서 예루살렘에 있는 사도들이 바울을 고향 다소로 보내요. Cho nên là các sứ đồ ở đó bởi vì người ta muốn giết Phaolô đó cho nên là mới bắt đầu là mới đưa Phaolô ra Caesarea. 자 그러는 사이에 우리 수리아 안디옥에 교회가 생깁니다. Trong lúc này là hội thánh Antioch ở Syria được thành lập, hội thánh của Barnabas đó. 네, 그래서 수리아 안디옥의 교사로 초청을 받아서 바울이 여기서 사역을 하다가 1차 선교를 하게 되는 겁니다. Thì Phaolô lúc đó thì Phaolô về quê ở Tạc Sơ mà ở đó đâu 10 năm luôn á, sau đó mới được mời được Barnabas đến tìm về mời về hội thánh Antioch Syria. 자, 1차 선교는 어떻게 가는지 확인해 봅시다. Sau đó là đến cái chuyến truyền giáo lần thứ hai của Phaolô. 일단 수리아 안디옥에서 네, 이 실로아로 Đây là hội thánh Antioch Syria. 실로 안디옥 뭐지? 괜찮아, 베트남 Cilici. 자, 여기서 이제
구브로로 đây là 가가지고 đảo Chipre quê nhà của Panama. 살라미로 갑니다. Xong rồi qua Salamin, 자, 살라미에서 바보로, 바포로 이제 Bafo, cảng Bafo ha. 자, 그리고 나서 육지로 가요. Xong rồi đi quay lại lục địa, 자, 버가에서 Betche, 산을 넘어가지고 lên núi. 시리아 안디옥으로 갑니다. BCD Antioch, BCD có hai Antioch lận nha, đây là Antioch BCD. 시리아 안디옥에서 이고니온으로 이동해요. Xong rồi qua Iguri, 자, 이고니온에서 루스드라로 이동합니다. Iguri xuống Lister, 이쪽으로. 자, 그 다음에 더베로 이동해요. Lister qua Denver. 그러면 여기까지 갔다가 수리아 안디옥으로 이렇게 오면 좋겠죠. Nếu mà từ đây mà ông đi vòng về lại Antioch Syria là quá đẹp ra mà không cần phải đi tàu. 네, 근데 이 길로 안 옵니다. Nhưng mà ông không có đi đường này, 다시 유턴을 해요. ông lại đi ngược lại, 네, 왔던 길 다시 돌아가요. quay lại cái đường mình đã đi ha. 그래서 이렇게 Dòng về, có đường xưa đi. 이탈리아에서 배 타고 수리안디옥 야. 출발. Thì ông về tới Italy rồi bắt đầu mới bắt cái tàu ông đi về Antioch Syria. 이게 1차 선교 여행 경로입니다. Đây là lộ trình chuyến truyền giáo lần thứ nhất của Phaolô. 자, 이렇게 1차 선교여행을 갔다 왔더니 교회가 엉망이 된 거예요. 할례 받아야 된다고 이러면서. Thì trong lúc này á, những cái hội thánh mà ông thành lập lúc này á, bắt đầu là tà giáo nó vô tè le trong này thôi, nó phá đắt bét hết, bắt là phải nó cắt bì tùm lum tà la hết. 네, 그래서 바울과 바나바가 그때 예루살렘을 갈 수밖에 없어요. Thì bắt đầu là ông Phaolô ông tức mình có một cái sách vali lên ông đi Jerusalem. 예수 믿는 이방인들은 어떻게 해야 됩니까? 어떻게 구원받습니까? Lên tham gia cuộc họp, biết ông biết họp gì không? Đó là mấy người ngoại mà bây giờ tin Chúa Giêsu thì họ có cần phải cắt bì hay không? 예수 믿는 이방인들은 아무것도 할 필요 없이 예수만 잘 믿으면 됩니다. 할례 뭐 이런 거 안 해도 돼요. Phaolô thì ông nói là không có cái chuyện mà phải giữ luật pháp Môi-se mới được cứu. Cái ngoại là chỉ cần tin Chúa Giêsu là được cứu rồi. 네, 이게 예루살렘 종교회의예요. Đây chính là hội nghị Jerusalem nổi tiếng. 이 종교회의의 결과를 받아들이고 이제 수리아 안디옥으로 다시 돌아오는 거죠. Thì bắt đầu là sau khi mà đi họp và thành công rồi đàm phán thành công thuận lợi thì hai người đi về. 이때 바나바의 조카 마가 요한을 신라 조카가 아니라 신라 그러니까는 그 수리아 안디옥 예루살렘 총회에 공문서를 가지고 온 증인이 신라예요. Dạ. Thì sau khi mà hoàn thành hội nghị xong á, thường thường á là xong hội nghị người ta sẽ viết cho một cái giấy chứng nhận đúng không, mà xác nhận là ký tên con cháu là đã họp xong ra kết quả các thứ. Thì cái người mà gọi là cầm cái giấy chứng nhận đó đi về hội thánh Antioch Syria cùng với Phaolô và Barnabas đó là Sila. 자, 바울은 이 신라와 함께 2차 선교행을 떠납니다. Thì chuyến truyền giáo thứ hai á, là Phaolô đi cùng với Sila. 자, 2차 선교행은 목적지가 있었어요. 에베소였어요. Thì cái chuyến đi thứ hai này có mục đích rõ ràng lắm, đó là đi đến Ephesos. 자, 여러분 에베소의 위치는 여기입니다. Dạ, Ephesos là ở đây nha mọi người. 네, 그럼 여기서 이렇게 직접 가면 되겠죠. Vậy thì nếu mà đi thì mình chọn đường là đường bộ mình đi đúng không? Mình lên xe hơi mình đi. 근데 성령님이 허락하지 않으십니다. Nhưng mà Thánh Linh Chúa không cho. 그래서 일단 공문서를 가지고 Cho nên là ông phải qua Tạc Sơn. 1차 때 갔던 걸 일단 여기를 다 들려요. Ông ghé qua tất cả những cái nơi mà ông đã đi trong chuyến thứ nhất. 네, 왜냐면 공문서 여기다 다 전달해야 되니까. Tại vì sao? Tại vì cái giấy mà trong cái hội nghị kết quả của cuộc họp ở Jerusalem đó bây giờ ông cầm đi ông có đem phát. 그리고 성령님이 막으셔서 에베소 못 가고 드루아를 거쳐서 이제 유럽을 가게 돼요. Dạ đi tới đây thì bắt đầu là ông muốn qua Ephesos nhưng mà Thánh Linh không cho. Thánh Linh bắt đầu qua tới mà gì đâu gọi là Macedonia ha, tức là ông tới châu Ách, ông qua Neapolis, 그래서 ông qua 이제 여기가 bên đó là châu Âu ha. Đó là thành đầu tiên là Philip. 네, 그래서 이제 빌립보에 교회를 세워요. Và tại đây thì ông thành lập hội thánh Philip. 네, 그리고 이제 빌립보에서 이동해서 데살로니 갔는데 교회를 또 Sau 세웁니다. đó đến Thessalonica cũng thành lập hội thánh Thessalonica. 데살로니가는 3주밖에 사역을 못했는데도 교회가 세워졌어요. Ông ở đây có 3 tuần đó mọi người, 3 tuần phải là thành lập được cái hội thánh này đó con mạnh không? 자, 그리고 이제 이동을 해갖고 베레아를 지나서 아테네까지 Sau 갑니다. đó ông qua Bere, người Bere có ý là người Thessalonica đó mọi người nhớ không? Nói điều đó đó, rồi bắt đầu đi Bere đến Athens. 근데 아테네에서는 교회가 안 생겨요. Athens thì không có hội thánh, ở Athens thì không thành lập hội 자, thánh. 바울의 기가 팍 죽어가지고 고린도로 이동을 해요. Thì bắt đầu là qua Corinto. 근데
고린도에서 교회가 생깁니다. Nhưng mà ở tại Corinto thì có hội thánh. 자, 근데 이때 사실 데살로니가에 같이 갔던 사람들이 나뉘어졌었어요. Là rồi. 선생님하고 나하고 같이 있다가 서로 헤어져. 나중에 또 만나. 나뉘어졌어. Thì những cái người mà đi cùng với ông ở tại Thessalonica đó thì bắt đầu tới đây thì đã bị chia ra, không có đi chung nữa. 자, 수리 안디옥에서 바울, 신라, 그 다음에 여기 루스드라에서 디모데를 만나요. Và đầu tiên mà xuất phát là có Phaolô với Sila, đi đến Lystra thì gặp Timôthê. 자, 그러고 났는데 이 데살로니가에서 아테네로 올 때 바울만 오는 거예요. Nhưng mà khi mà từ Thessalonica mà đi xuống Athens á thì có một mình Phaolô đi thôi, Timôthê với Sila không có đi theo. 신라와 디모데가 데살로니가에 남아 있어요. Ông để lại Sila với Timôthê ở Thessalonica, không có đi cùng nữa. 나누어진 거였어요. Tức 사람이. là họ chia ra làm hai nhóm hoạt động. 근데 이 신라와 디모데가 고린도를 오게 된 거예요. Thì sau đó Sila với Timôthê mới từ Thessalonica đi xuống Corinto. 임무를 잘 마치고 고린도에 왔어요. Tại vì ý là chắc là ở tại Thessalonica xây dựng hội thánh thì có nhiều thứ phải lo đó, thì hai người ở lại lo hội thánh xong rồi mới đi xuống Corinto để hội ngộ với Phaolô. 데살로니가 교회가 너무 걱정이 돼가지고 신라와 디모데를 남겨놓은 거였거든요. Mà cái hội thánh Corinto lúc đó có vấn đề cho nên là hai người lo lắng quá thì mới để mọi thứ tại Thessalonica để đi xuống Corinto. 자, 그런데 와보니까 막 엄청 잘하고 있다는 거예요. 데살로니가 교회가. Mà hội thánh Thessalonica là hội thánh làm rất là tốt, hội thánh Thessalonica rất là tốt. 그래서 너무 기쁜 나머지 편지를 씁니다. 이제 데살로니가 교회에다가. Thessalonica 편지. 네. Thessalonica 6. 데살로니가 전서, 후서 두 통의 편지를 써요. Thì lúc này là lúc mà xuất hiện hai cái thư tín là Thessalonica nhất nhì. 자, 그리고 데살로니가에다가 너무 깊은 편지를 썼는데 베트남 호치민 여러분 너무 잘하고 있어요. 여러분 너무 그리워요. 이러면서 편지를 쓴 거나 마찬가지예요. 데살로니가 교회에. Thì cái thư tín Thessalonica nó giống như kiểu ông biết cái nội dung theo kiểu là Phaolô tôi đây đang ở Hàn Quốc nhưng mà tôi rất nhớ mong quý vị ở lại thành phố Hồ Chí Minh, Việt Nam kiểu vậy đó. 그런데 갈라디아에서 정말 열받는 화가 너무너무 오래 끝까지 나는 소식이 들려왔어요. Thì lúc đó ông mới lại nghe một cái tin ở tại Galati, một cái tin mà làm cho ông máu lên não, ông nổi sung lên. 여러분 이 디시디아, 안디옥, 이고니온, 루스트라 여기가 갈라디아 지역이거든요. Những cái hội thánh mà Antioch, Pisidia, Iconi, Lystra, cái khu vực này nói chung là gọi là khu vực Galati. 이 갈라디아 사람들이 할례를 받고 있다는 얘기가 들린 거예요. Thì Phaolô mới nghe được cái tin là mấy cái ông ở hội thánh Galati này lại đi nhận chịu cắt bì. 이방인 믿을 필요 없다고 문서 전해줬잖아요. Mà trước đó mình nhớ là ông đã cầm cái văn kiện, cái kết quả cuộc họp, ông đi, ông in, ông photo copy, ông dán đầy đó là vẫn là đi ra đè ra cắt. 바울이 화가 있는 대로 나서 쓴 편지가 갈라디아서예요. Cho nên đè nhau ra cắt hết vậy, ông Phaolô tức quá đi. Cái bắt đầu là ông mới viết cái thư Galati. 이 목청 갈라디아 사람들 같지라고 너네 정신이 있어 하는 편지가 Ông tức quá vậy, ông nói gì đó anathem suốt ngày nó nhau thì anathem biết rồi đó, anh em mình anathem nha, đè nhau ra cắt đi anathem hết. 나중에 여러분 갈라디아서 읽으시면 알게 돼요. Sau này mình đặt tới mình đi vô cái sách Galati là mình biết ha. 자, 그렇게 편지를 쓰고 나서 이제 결국 2차 선교를 마치고 돌아옵니다. Viết xong cái thư tín Galati là mình xong mới viết thứ hai đi về. 에베소 못 갔었죠. Tốt lại là vẫn không đến Ephesos được. 에베소를 올 때 들려요. Ông chỉ có đi về, ông ghé chút thôi. 3차 때는 기록 고백하지 이러면서 돌아옵니다. Thì ông mới quay về, mà ông quyết tâm là chuyến thứ ba là mình phải ghé Ephesos mới được. Muốn ghé mấy lần mà chưa ghé được. 여러분 이 고린도에서 바울이 교회를 개척할 때 브리스길라와 아굴라 부부를 만납니다. Thì cái lúc mà thành lập hội thánh ở tại Corinto thì Phaolô gặp hai cái người, hai vợ chồng, Peresin và Aquila. 이 부부를 꼬셔갖고 에베소를 같이 와요. Thì ông dụ hai vợ chồng là đi qua Ephesos với ông. 그래가지고 이 부부는 에베소에 있게 하고 자기는 이제 수리안교으로 돌아온 거예요. Sau đó ông để hai vợ chồng ở lại Ephesos để chăm lo cho tín đồ ở đó, còn một mình ông đi về hội thánh mẹ, hội thánh Antioch Pisidia. 브리스길라 아굴라 부부는 여기서
오면서 여러분 예수 믿으세요, 예수 믿으세요 이러고 있고 바울은 수리아 안디옥에서 3차 성경 어떻게 하지? 이렇게 하는 거다, 저렇게 한다 이러고 있는 중인 거예요. Thì hai vợ chồng Petrus và Aquila ở tại Ephesos là bắt đầu cứ đi hết cái nhà hội này tới cái nhà hội kia làm chứng về Chúa Giêsu. Anh ơi, Chúa Giêsu đi, chị ơi, Chúa Giêsu đi. Còn số đồ Phaolô thì lúc đó ông về hội thánh mẹ của ông mà anh Chúa xứ Syria mà ông suy nghĩ bây giờ chuyến thứ 3 mình đi đâu đây? Ghé Sài Gòn không hay lên Đà Lạt kiểu vậy. 자 이렇게 이제 브리스길라 아굴라의 기대와 바울의 기대로 나뉘어진 상태에서 3차 선교를 가게 됩니다. Thì với cái bối cảnh đó ông bắt đầu cái chuyến thứ 3. 자, 요 부분도 저는 조금 빨리 갈게요. Dạ, tôi sẽ cố gắng đi nhanh một tí ha. 자, 곧바로 에베소를 가서 교회를 개척합니다. Dạ, ông lại đi như thế này ha, đi xong rồi tới Ephesos. 사역을 엄청 잘하고 있는데 문제가 발생해요. Ông đang làm rất là tốt như vậy thì có vấn đề xảy ra. 고린도 교회가 말썽을 피운다. Corinto 이 고린도 교회가 말썽을 피웁니다. đó là hội thánh Corinto là người ta chia bè chia phái là quánh lộn lưng kìa. 그래서 고린도 교회에다가 편지를 씁니다. Xong rồi bắt đầu là ông cha già, người cha già Phaolô lại phải ngồi xuống viết thư. 야, 이 젖먹이 같은 고린도 교인들 정신 차려. Mấy cái người kia tín đồ hỏi tín đồ thánh Corinto tỉnh táo lên nha. 뭘 그렇게 해요? 서로 그렇게 누가 잘나냐 싸우면 이게 예수 믿는 사람 맞아? 정신 똑바로 차려 막 이러면서 혼내요. Ông viết bức thư đầu tiên ông la chữ cho một trận tỉnh lên đây là đốc nhân gì mà phân chia bè phái Apollo, Phaolô gì tùm lum hết. 네, 그렇게 해서 편지를 보냈더니 사람들이 반성을 하지 않고 오히려 더 바울을 이상하게 취급합니다. Nhưng mà ông Phaolô ông gửi bức thư đầu tiên qua rồi người ta chưa có tỉnh ra được mà người ta còn suy nghĩ ông Phaolô là kỳ quá. 야, 바울 선생님이 가짜 사도래. 열두 사도인 줄 알았더니 아니래. 믿을 수가 없어? 이러는 거야. Sau bắt đầu người ta mới đồn nhau. Ê cái ông Phaolô đó đó nhìn vậy chứ không phải vậy đâu, lùn mà hói nói năng thì viết thư thì mạnh miệng lắm, qua tới nơi nói từ lắc từ bắt ông nó giả, số đồ giả nó chưa chắc thiệt đâu, đừng tin đâu. 그래서 바울이 너무 화가 나가지고 고린도를 직접 가요. Bắt đầu là ông tức quá trực tiếp qua luôn. 근데 문제 해결을 못해요. 사람들이 막 발을 막 이상하게 쳐다보고 막 싸냐고 그래서 바울이 기다려. 내가 다시 올게 이러면서 에베소로 다시 옵니다. Dạ. Ông qua mà cũng không giải quyết được vấn đề, càng chuyện càng ngày càng lớn, gặp ông nóng tính nữa chứ. Theo kiểu chờ xíu là tôi thế nào tôi quay trở lại cho coi, cái ông lại ông quay về Ephesos. 그리고는 다시 안 가고요. 약속을 안 지키고 편지를 씁니다. Nhưng mà ông nói ông quay lại nhưng mà nó cũng không quay lại, ông viết lá thư khác. 엉엉 울면서 눈물을 펑펑 흘려서 이러면서 편지를 써가지고 디도야 편지 좀 갖다 줘. Dạ. Đợt này viết bức thư này cho nó khóc lắm, vừa mưa vừa khóc, rồi gọi là lệ đẫm á, lá thư. Cái rồi các bạn kêu Timothy ơi, bây giờ ta viết xong rồi con gửi đi giùm đi. 여러분 이 내용은 편지를 썼다는 흔적만 있고 편지는 성경에 기록되어 있지 않아요. Dạ. Cái bức thư mà ông viết trong nước mắt này thì kinh thánh không có ghi lại. Người ta nói là nó bị mất hay sao nó không có ghi lại. 그런데 편지가 답장이 와야 되는데 그걸 기다리는 동안 바울은 에베소에서 떠나게 됩니다. Thì trong cái lúc mà ông chờ cái thư hồi đáp từ Timothy thì lại chưa có chờ được thì ông đã phải rời khỏi Ephesos. 폭동이 일어나서 어쩔 수 없었어요. Tại vì lúc đó có một cái gọi là cái gì ta bạo động đó, vụ bạo động của ông Demetrius đó mọi người nhớ không? Bắt đầu là ông phải chạy bao luôn đi. 그래서 어디로 가느냐 빌립보까지 갔는데 여기서 드디어 편지의 답장을 받은 거예요. Thì đến khi mà ông đi lên mặn đến tận trên thành Philip thì mới nhận được cái lá thư hồi đáp. 여기서 이제 디도가 고린도 교회 사람들이 반성이 있다 이런 얘기를 해가지고 마음이 흐뭇해진 거죠. Dạ thì Tít mới cầm cái lá thư hồi đáp về và Tít mới nói là sau cái lá thư kia là hội thánh Corinto là ăn năn rồi. 다행이다. 이제 살 것 같다. 이제 고린도 교회 문제 잘 해결됐구나. 그러면서 쓴 편지가 고린도 후서예요. Thì lúc đó là Phaolô mới nói nhẹ lòng quá, nhẹ nhõm quá, thời gian qua tôi nói là đau lòng xót dạ nặng nề. Ông già rốt cuộc cái ổng mới yên tâm rồi mới viết cái lá thư tiếp theo, mà cái lá này mới là Corinto gì nè. 자 그리고는 이제 바울이 편지를 먼저 보낸 다음에 자기도 고린도에 간다. 한참 있다. 몇 달 뒤에 간다. Dạ. Sau khi mà gửi cái bức thư đi rồi thì ổng mới bắt đầu đi từ từ đến Corinto, khoảng mấy tháng sau, lá thư tới trước rồi mấy tháng sau Phaolô mới tới Corinto.
그리고 이 고린도에서 겨울을 지냅니다. 몇 개월, 한 3개월 정도 겨울을 지내면서 편지를 또 하나 쓰는데 이게 로마서예요. Dạ. Thì ở tại Corinto này là mùa đông, thì ông ở lại đây 3 tháng, khoảng 3 tháng thì trong lúc mà ông viết, ông ở lại đây thì ông viết cái thư tín tiếp theo đó là Roma. 로마 교인들에게 보내는 편지를 쓰고 바울은 예루살렘을 가게 됩니다. Dạ, sau khi mà viết cái lá thư gửi cho các tín hữu ở hội thánh Roma rồi thì bắt đầu là ông đi về Jerusalem. 자, 이 예루살렘에 오는 경로는 아까 1차 때랑 비슷해요. 다시 유턴해갖고 왔던 길 다시 가요. Dạ, thì giống như cái chuyến thứ nhất hay chuyến thứ ba này đi về, ông cũng đi vòng ngược lại cái đường ông đã đi. 자, 에베소에서 출발했는데 올 때는 에베소가 아니고 옆에 밀레도 여기로 가서 Dạ. Nhưng mà khi mà đi á, là xuất phát ở Epheso nhưng về thì không có ghé Epheso, ông ghé vào một cái nơi tên là Mileto và tại đó thì ông kêu mấy trưởng lão ra rồi ôm nhau khóc lóc cái thứ rồi đó rồi bắt đầu mới về Jerusalem. 이렇게 경로를 통해서 예루살렘에 오는데 이 예루살렘에서 바울이 체포당합니다. Thì khi mà quay về Jerusalem này lý do mà họ ôm nhau khóc lóc là tại vì biết là có một ông nhà tiên tri nói là về là sẽ bị bắt đó, và thật sự Phaolô về đến Jerusalem thì bị bắt. 바울은 왜 예루살렘을 올 수밖에 없었는가? 돈 때문이에요. Lý do mà tại sao Phaolô phải về Jerusalem là tại vì tiền. 1차 선교지, 2차 선교지, 3차 선교지에서 사역했던 모든 곳에서 헌금을 거둔 거예요. Tại vì hồi đó Jerusalem gặp vấn đề gặp nạn đói gì đó thì bắt đầu là ba cái khu vực chính mà Phaolô đi truyền giáo họ mới bắt đầu dâng hiến. 그 모든 헌금을 예루살렘에 전달해 주기 위해 여기 온 거예요. Thì lý do mà tôi nói là Phaolô phải về Jerusalem vì tiền á là bởi vì ông phải đem cái số tiền dâng hiến đó về, số tiền cứu trợ đó về cho thánh Jerusalem. 그리고는 이제 체포된 죄수의 몸으로 로마를 가게 됩니다. Và cuối cùng là ông đi từ Jerusalem ông đi qua Roma với thân phận là một tù nhân. 그래서 이제 예루살렘에서 로마까지 가는 경로는 여러분 보시는 지도의 모양과 같습니다. Thì đây là cái lộ trình đó mọi người nhìn rõ rồi. 여기가 이제 크레타성 미항인데 여기에서 막 태풍 만나가지고 여기 몰타섬에 불시착한 것도 여러분 보시면 기억날 거예요. Dạ, đây là Mỹ Cảng ha. Rồi sau bắt đầu qua đây thì gặp bão thì trôi qua đây. 자, 그리고는 이제 여기서 드디어 여기 요 장화처럼 생긴 요 동네 있잖아요. 부스처럼 여기가 이탈리아예요. Dạ mọi người biết thì nước Ý ha, đất nước hình chiếc ủng đó. Đây nước Ý là Italy. 네. 자, 여기를 이렇게 경로를 거쳐가지고 드디어 갑니다. Đi như vậy ha. Phaolô đến Roma như vậy. 네, 로마 감옥에 갇혀요. Và ông bị nhốt trong cái nơi giam giữ nhà tù. 자, 이 감옥에 갇혀서 4통의 편지를 쓰게 됩니다. Và trong lúc bị nhốt ở đây ông viết 4 cái thư tín. 네, 감옥에 갇혀서 쓴 편지라 그래서 우리는 옥중서신 이렇게 Dạ, 얘기하죠. 4 cái lá thư này ông viết ở trong tù cho mình gọi là thư tín trong tù. 네, 이게 뭐냐? 골로새서, 빌레몬서, 그다음에 에베소서, 빌립보서. 이렇게 얘기죠. Colossae, Philemon, Philip, Ephesos. 네. 자, 이 편지들을 4통을 보내고 나서 바울은 잠시 자유의 몸이 됩니다. Sau khi được viết 4 lá thư này gửi đi thì Phaolô được thả ra trong một khoảng thời gian ngắn. 네, 우리는 이걸 4차 선교여행이라고 불러요. Chúng ta gọi cái lần này là chuyến truyền giáo lần thứ 4. 네, 이때 디도와 디모데에게 목회에 대한 내용의 편지를 씁니다. Thì trong cái lúc được tự do tạm thời này thì Phaolô viết hai cái thư tín gửi cho Timôthê và Tít, mình gọi đây là thư tín phục vụ hay là thư tín trang bày. 디모데야, 너 에베소에서 목회해라. Timôthê ơi, con phải đến Ephesos trang bày đi. 네, 디도 너는 크레타에서 목회해라. Còn Tít thì con đi chăm sóc cho hội thánh ở Crete, đảo Cyprus đó. 네, 그래서 이 2통의 목회 서신을 쓰고 다시 감옥에 또 수감돼요. 마지막이에요. Sau khi mà ông viết hai cái thư tín trang bày này cho hai người đệ tử của mình xong thì ông lại bị bắt, và đây là lần bị bắt cuối cùng của ông, sau đó ông bị 자, 이때도 로마 감옥에 수감되는 겁니다. lúc này thì ông cũng bị bắt ở nhà tù của La Mã. 이때는 사형 원도를 받은 상태예요. Và lúc này á, là ông ở trong cái tình trạng là chuẩn bị tử hình. 바울의 죽음이 확정된 상태에서 디모데에게 두 번째 편지를 보냅니다. Có nghĩa là trong cái lúc mà biết trước là mình chuẩn bị tử hình thì Phaolô viết cái lá thư thứ hai đó là Timôthê gì để gửi cho Timôthê. 자, 그래서 디모데야, 나의 죽음이 이제 눈앞에 왔다. 그러나 나는 결코
부끄럽거나 후회되지 않는다. 내 인생은 정말 잘 살았다. 성경 열심히 연구하고 공부해서 잘 가르쳐라. 이러면서 마지막 인생을 마무리합니다. Thì cái nội dung của Timothy đó là ta biết là ta sắp chết rồi nên là nhưng mà ta cảm thấy là cái cuộc đời của ta sống rất là tốt. Con hãy cứ giữ vững trên lời Chúa, chăm sóc cho lời chiên của Chúa. Con nội dung của Timothy gì mà không có dặn là đem áo, đem đồ tới ẩm á, mà rốt cuộc đem tới nơi thì ông lại chết rồi. 자, 이렇게 바울의 인생은 끝났는데 그러면 나머지 제자들은 어디 갔을까요? 자, 지금 여기서 우리가 이 표를 보시면 바울의 서신서 13권이 보이시죠? Nhìn cái biểu đồ này mình sẽ thấy là dấu gốc của 13 cái thư tín của Phaolô. 그렇죠? 자, 이 상태에서 복음서들이 쓰여집니다. 이 3차 여행 즈음에 마가누가 요한, 마태 마가누가 Thì trong cái khoảng thời gian của chuyến truyền giáo lần thứ 3 của Phaolô là lúc mà mấy cái phúc âm á, sách phúc âm á, Matthew, Mark, Luca được viết. 이 무렵에 예루살렘에 있던 예수님의 동생들 두 분과 제자들 두 분도 편지를 쓰는 거예요. Thì lúc này á, hai người em của Chúa Giêsu là Gia-cơ và Giu-đe cùng với các sứ đồ, các môn đồ khác của Chúa cùng với viết thư. 공동서신 8권이 Và đó là 8 cái thư tín chung ha, của Pê-rơ rồi Hê-bơ-rơ này đó. 한쪽에서는 바울이 이방 지역을 다니면서 복음을 전했을 때 예루살렘에서도 가만히 있지 않았다라는 거죠. Có nghĩa là mình thấy là một bên là Phaolô đi truyền giáo nhiều nơi thế giới, một bên là các sứ đồ ở tại Jerusalem cũng không có ngồi im, họ vẫn đang hầu việc Chúa. 열심히 이분들도 목회하면서 사역하면서 그렇게 활동을 하고 있었다는 겁니다. Và những người này họ cũng đang chăm chỉ để tiếp tục rao giảng về phúc âm của Chúa. 자, 그런 가운데 마지막 사도 요한이 계시록을 받게 되면서 성경이 마무리됩니다. Và mọi người nhìn đây đến khoảng hơn qua những năm 90 thôi, là lúc đó sứ đồ Giăng ông mới nhận được sự mặc khải tại đảo Bát Môn mà ông mới viết Khải Huyền. 이때 로마 제국이 가장 강성했는데 그 로마 제국과 같은 이 세계 모든 제국들은 다 멸망할 것이다. 하나님의 나라만 영원할 것이다. 아멘 주 예수여 어서 오시옵소서 이러면서 성경이 끝납니다. Và đây là lúc mà đế quốc La Mã đang ở trong cái thời kỳ cực thịnh của nó, tức là rất là mạnh mẽ, nhưng mà sứ đồ Giăng ông lại nhận được một cái sứ điệp từ nơi Đức Chúa Trời là gì? Không, cái đế quốc La Mã này rồi cũng sẽ bị diệt vong, chỉ có vương quốc của Đức Chúa Trời là tồn tại đến đời đời. Amen, Maranatha, lạy Chúa xin hãy đến, và hết tình ước. 자, 그러면 여기까지가 이제 신약 성경 전체의 내용입니다. Và đó là nội dung của toàn thể tân ước. Rồi xong rồi. 자, 이 내용을 바탕으로 우리가 다음 시간부터 성경을 하나하나 읽어가면서 내용을 살펴보도록 Đây là 하겠습니다. cái nền ha, và từ chiều nay chúng ta sẽ bắt đầu đi vào nội dung của từng sách của tân ước. 자, 이따가 다시 만나겠습니다. Hẹn gặp lại mọi người lát nữa nha. 수고하셨습니다. Vất vả nhiều rồi, xin cảm ơn. Dạ, em học tiếp 2 giờ. Hai giờ 15 rồi, 15 phút nữa. Con này 5 phút rồi, con chưa 10 phút. Đó bộ